thoát được cái chuột rút của chúng ta. Như vậy là với cái đồ hình như thế giúp chúng ta nhìn thấy dễ không ạ? Toàn bộ cơ thể của chúng ta đã hiện hữu trên màn này. Không những cơ thể như thế mà chúng ta còn tìm hiểu dần dần những bộ phận khác cũng được tái hiện trên khuôn mặt của chúng ta. Và bắt đầu từ hôm nay các bạn sẽ cố gắng, bài hôm nay cũng là buổi thứ 5 nhưng sẽ giống mà khác buổi thứ 5 của khóa 1. Đấy, thì hẳn các bạn đây cũng là một cái điều thú vị cho những người mới học và cũng là một phần thưởng xứng đáng cho các bạn ôn lại, học lại khóa 2, tức là cũng là một cái ôn lại giống mà khác so với khóa 1. Thì tôi có một cái thói quen luôn luôn tìm ra những cái điểm giống mà khác. Bản thân các học viên của tôi từ bao năm nay đều thừa nhận, đều thấy vui vẻ, thú vị là khi mỗi một bài giảng mà tôi đều phát triển giống mà khác so với chính bài đấy. Nên nhiều khi các bạn quay lại dự giờ với tôi đều là thú vị. Thì cũng là buổi thứ 5 hôm nay tôi lại chia sẻ giống mà khác so với buổi thứ 5 của lần trước. Ít nhất là từ nãy giờ các bạn có thể thấp thoáng kia, thì hôm nay tôi sẽ cung cấp thêm cho các bạn những cái thông tin giống mà khác những điều chúng ta đã biết trong buổi trước đây. Thực ra bài hôm nay chính là bài để ôn lại, để soi sáng cho chúng ta hiểu rằng tại sao hôm qua khi bị cảm lạnh chúng ta vạch vào đây, khi bị đau lưng chúng ta vạch vào đây. Đấy, hoặc là khi bị tiêu chảy chúng ta vuốt như thế này, khi bị táo bón chúng ta vuốt như thế này. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về những hình ảnh được giáo sư Bùi Quốc Châu ghi lại, có tên gọi là đồ hình phản chiếu. Đồ hình phản chiếu các cơ quan bộ phận của chúng ta trên đâu ạ? Trên tất cả diện tích da. Nhưng buổi hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn chỉ giới hạn nhỏ ở trên, gọi là trên khuôn mặt của chúng ta. Các bạn chờ tôi để tôi lấy cái đồ hình này. Đây, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau điểm qua rất là nhanh thôi ạ. Thực ra là tôi có thể là sau này các bạn có nhu cầu cần, tôi có thể chuyển qua cái hình ảnh, qua cái trang của tôi, những cái đồ hình này lên để các bạn có thể tải lại. Cũng xin giới thiệu với các bạn, một số bạn mà nhắn tin comment cho chúng tôi là xin tài liệu. Thực ra tài liệu thì nó cũng rất đơn giản. Những cái tài liệu này thì trên mạng chúng tôi đã scan lại và chụp lại để cho chúng ta tham khảo rất là dễ. Thì chúng ta có thể là từ từ chụp hình ở đây. Ví dụ như tôi bắt đầu lần lượt giới thiệu với các bạn. Chúng ta nhìn thấy trên khuôn mặt, chúng ta đây thấy một đồ hình âm dương ở trên khuôn mặt các bạn. Trên khuôn mặt này chúng ta nhìn thấy có hai sắc màu xanh và đỏ. Chúng ta sẽ nhìn thấy một nửa bên là xanh, một nửa là đỏ. Thực ra cái đồ hình này tôi giới thiệu sơ bộ với các bạn, đó tên gọi là đồ hình âm dương thái cực phản chiếu ở trên mặt. Vậy thái cực là gì? Âm dương là cái gì? Chúng ta hiểu nôm na ra rằng trên cơ thể của chúng ta cũng được chia làm thượng hạ tả hữu, tức là trên dưới phải trái. Thì mỗi một vùng nó đều mang đặc tính về giống mà khác nhau. Chúng ta có thể hiểu bên phải thiên về dương, bên trái về âm, bên trên thiên về dương, bên dưới xu hướng là âm. Tôi nói điều này xu hướng thôi ạ, tôi không dùng từ là. Bởi vì sao? Là mang tính chất nó tuyệt đối, hơi xu hướng về tuyệt đối. Chúng ta dùng từ xu hướng là có nghĩa tuy nó là âm nhưng nó đã tàng ẩn dương ở trong đó. Bên trái, bên trên tuy là dương nhưng nó đã tàng ẩn âm ở trong đó. Tất cả cũng lại trong một cái từ khóa giống mà khác. Bây giờ tiếp đến những cái đồ hình tôi vừa nói, các bạn nhìn thấy có dễ không ạ? Đây, trên khuôn mặt của chúng ta là có những cái hình như thế này. Như vậy tôi có nói với các bạn là trên trán đó là xuất hiện cái đầu, hai cung lông mày đó chính là hai cánh tay, và góc bên chúng ta hay gọi là thái dương chính là hai bàn tay. Hai bàn tay, cả cái sống mũi chính là hình ảnh cái lưng của chúng ta. Hai bên mép chính là gì ạ? Hai bên mép
hai bên mép này ạ. Hai bên mép này chính là đùi và hai cái đầu gối được thể hiện ở hai bên mép, và dưới cái cằm là bắp chân và bàn chân của chúng ta được hiện lên. Sơ bộ một chút, chúng ta lại nhìn sang buổi hôm nay tôi sẽ cùng các bạn đi tham quan du lịch trên toàn bộ khuôn mặt của chúng ta, sẽ thấy thấp thoáng những cái hình ảnh ngộ nghĩnh. Trước đây tôi có nói, như tôi có nói trước đây, thì là tại sao cái môn diện trần mà hấp dẫn được người nước ngoài, bởi vì tôi đã có điều kiện tiếp xúc với rất nhiều người nước ngoài, người châu Âu, châu Mỹ và châu Á. Họ đều thấy cái diện trần của chúng ta, phương pháp này rất là kỳ diệu, mà nhiều người thốt lên bảo bản thân tôi có lần đi du lịch Trung Quốc, các bạn Trung Quốc cũng hỏi và tại sao môn này chúng tôi chưa thấy. Thì đương nhiên tôi trả lời là đây là một cái thành quả, một cái kết tinh của dân tộc Việt Nam. Nó bao gồm cái tư duy của người Việt, ngôn ngữ của người Việt và cách tính ứng dụng và cần cù sáng tạo của người Việt. Thì chính vì thế mà mọi người cũng lạ. Nhiều người cứ hỏi là tại sao, giải thích và cái này phải hiểu tiếng Việt. Đấy là một cái niềm mơ ước của chúng ta. Hy vọng một ngày không xa, phương pháp này tôi sẽ cùng các bạn lan tỏa giá trị thật đến thật nhiều người, không những trong nước mà ra cả khắp năm châu. Thì để thậm chí một ngày không xa, những người nước ngoài, các bạn ấy sẽ thấy giá trị thật của môn này và họ tự nguyện đến Việt Nam để xin theo học tiếng Việt và để làm sao để tìm hiểu phương pháp này. Nhờ đâu mà đạt được cái điều này? Và đó chính là tính kỳ lạ của phương pháp. Cái tính kỳ lạ này được thể hiện như thế nào thì chính là các bạn sẽ cùng tôi nhìn trên cái bức hình ngộ nghĩnh. Mỗi một ngày chúng ta hãy quan sát một cái bức hình ngộ nghĩnh này thì chúng ta sẽ hiểu ra ẩn dụ trong đó những cái điều rất là hay. Ví dụ bây chúng ta sẽ nhìn lại cái đồ hình này. Tại sao trên khuôn mặt của chúng ta lại có những cái hình, có hình một mắt, hai mắt, ba mắt? Hẳn các bạn có thấy ngạc nhiên không ạ? Hồi trước đây khi tôi nhìn tôi cũng ngạc nhiên, và những đứa trẻ nhà tôi cũng bảo quái lạ, sao trên mặt lại có nhiều mắt thế hả bố? Lại còn cái hình thè cái lưỡi ra. Bản thân thằng bé nhà tôi, cậu Cát Tường, cậu cũng như vậy. Cậu bảo bố để con quan sát. Khi tôi chữa bệnh cho bạn ấy cũng nhìn hình xong bạn ấy thè cả lưỡi ra, bảo bố bấm cho con đi, mà sao con lại thè? Bạn ấy bảo ông thầy Châu viết thè thì con cũng thè lưỡi ra. Đấy là những điều rất rất là ngộ nghĩnh, ngay như trẻ con nhìn là cũng thấy sáng tạo. Bây giờ trở lại thực tế một chút, các bạn có nhìn thấy không ạ? Dưới chân mày của chúng ta, chân mày của chúng ta ở đây, dưới cái chân mày đấy, dưới cái chân mày của chúng ta đó là gì ạ? Đó là cái bàn chân, đó là cái bàn chân, hình ảnh cái bàn chân đây, các bạn có thấy không ạ? Hình ảnh cái bàn chân. Trên cái bàn chân này, ở trên chân mày đi lên dọc trên phía trán, đó là hình ảnh của toàn bộ chân của chúng ta bao giờ. Phần dưới là cẳng chân, phần trên là đùi, và trên cùng góc trán của chúng ta lại là một cái mông. Như vậy các bạn có thể từ giờ phút này cùng tôi nhìn và quan sát thấy cái sự ngộ nghĩnh trên khuôn mặt của chúng ta. Lúc nãy thấp thoáng tôi nhìn trên trán chúng ta, tôi bảo với các bạn đấy là cái đầu, nhưng bây giờ lại cái hình ảnh của cái đầu tạm thời ẩn đi, thì tôi lại đưa các bạn đến một cái hình ảnh mới, đó là hình ảnh cẳng chân và bàn chân nằm ở trên trán. Lúc nãy chúng ta nhìn vẫn là cái hình này, nó là thấp thoáng cái vai của chúng ta. Như vậy bây giờ nó lại trở thành cái bàn chân. Như vậy chúng ta có thấy sự kỳ lạ ở môn này không ạ? Đấy chính là cái tính kỳ diệu của chúng ta. Nhưng rất may cái sự kỳ diệu này được đền đáp một cách xứng đáng là sao ạ? Là khi ứng dụng vào thực tế. Tôi lại thầm cảm ơn thầy Lý Phước Lộc dùng cái từ đồng ứng dụng. Khi đã giống nhau thì tương ứng nhau thì nó có thể dùng được nhau. Vì sao? Tôi chứng minh luôn. Ví dụ một bạn trẻ học sinh viên trường múa, bởi vì nhà tôi gần khu trường múa, đi tập luyện và trèo chân, thì sang với tôi, các bạn, một số bạn học viên cái khóa vừa rồi của tôi đều được chứng kiến này. Bạn ấy bảo chú ơi, chiều nay, ngày mai cháu phải đi thi và lên chương trình, lên bài thì phải múa và chân bị trẹo. Thì tôi đã vận dụng ngay chính bạn ấy bị trẹo cổ chân, và tôi sờ ngay, tôi giảng cho các bạn học viên của tôi, bảo đây các em xem, đây chính là cái hình ảnh. Bình thường chúng ta sờ, tôi chỉ cho các bạn sờ trên đây cho các bạn không thấy gì, nhưng riêng bạn sinh viên đấy thì lập tức tôi dò nhẹ vào đây, bạn ấy có một điểm kêu ái lên rất là đau. Và một điều kỳ diệu nữa thì tôi chỉ việc dùng miết nhẹ, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
1 2 3 4 5 6 và chỉ trong vòng nói vui như các giới trẻ của chúng ta trong vòng nửa nốt nhạc. Thì cái điểm này là sao ạ? Biến mất, không còn thấy đau nữa. Phần còn lại tôi đã vận dụng cái chữ M, đó là chờ đợi, chờ đợi và chờ đợi. Các bạn biết có chờ đợi bao lâu không ạ? Chưa đầy 2-3 phút sau, chính bạn sinh viên mới bảo chân cháu nhẹ dần nhẹ dần. Tất nhiên là chưa khỏi ngay, các bạn, như thế là rất là tốt. Cháu đã bắt đầu đáp ứng được với phương pháp này. Thì tôi đã chỉ cho đây, cái chính là bàn chân và cổ chân nằm ở trên này. Thì quả nhiên như vậy, thì đây không phải là ca đầu tiên các bạn ạ, bởi vì tôi sống ở cái khu vực trường múa đã hơn chục năm nay. Bao nhiêu thế hệ sinh viên trường múa đã được tôi xử lý bằng phương pháp này, nó thành một như là cái luồng địa chỉ tin cậy của các em sinh viên trường múa. Và có những bà mẹ ở quê ở Hải Phòng, Nam Định gửi con lên để đến thăm tôi, đều bảo hay quá, may quá, có phương pháp này giúp các cháu rất là nhanh. Và tôi đã từng chia sẻ rất nhiều cho các sinh viên, bởi vì những ngành nghệ thuật ở khu tôi ở là tuồng, chèo, múa nhiều lắm, thì các bạn dùng nghệ thuật một cái chấn thương là không thể tránh khỏi. Đấy, tại sao làm được như vậy? Thì tôi nói là chúng ta dùng ngay cái gì ạ? Chính cái đồ hình phản chiếu. Tại sao có đồ hình phản chiếu này? Một lần nữa phải biết, chúng ta cùng nhau, tôi biết ơn đến người thầy, đó là thầy Bùi Quốc Châu, người đã vẽ ra những cái đồ hình như thế này. Mà chính tôi là một trong những học trò đọc sách của thầy rất nhiều, mà ngộ dần cộng với sự trao đổi thường xuyên gắn kết với thầy, hỏi xem tại sao thầy vẽ được như thế này. Thì đấy là cả là một câu chuyện rất là dài. Mỗi một sự kiện, một dòng chữ trong trang sách và một hình ảnh, tôi đều muốn tìm hiểu thật thấu đáo tại sao thầy của mình làm được như vậy. Chính đây chính là cái tấm gương, là một ngọn hải đăng cũng giúp tôi tìm hiểu sâu thêm. Mà bây giờ trong các lớp học của tôi thì tôi cũng đều giải thích cặn kẽ những cái nào kinh nghiệm của mình, thì tôi đều giải thích cắt nghĩa với các bạn là xuất phát từ đâu, ý tưởng từ đâu, tổng hợp lại như thế nào và vận dụng vào thực tế ra làm sao. Nên thật sự có thể nói một tin rất vui là luôn luôn sau mỗi khóa học tôi đều đón nhận được những cái tình cảm dạt dào của tất cả các bạn học viên. Thậm chí có những bạn học rồi quay lại học lại cũng còn phấn khởi. Tiện đây tôi cũng xin thông báo luôn một tin vui với tất cả mọi người. Các bạn trong ekip của chúng tôi đã hoàn toàn sẵn sàng giúp đỡ tôi để cùng nhau lan tỏa cái giá trị. Nếu bạn nào sau buổi hôm nay thật sự mà có nhã ý mà muốn quyết tâm nghiên cứu đi sâu hơn, thì chúng ta có thể là đăng ký để tôi sẽ tổ chức một lớp nâng cao và hoàn thiện hơn vào cái khung giờ khác. Nếu bạn nào ấy thì có thể comment hoặc nhắn tin riêng trực tiếp đến Facebook của tôi hoặc của bạn Liên Nguyễn. Thì các bạn có thể là chỉ cần gửi tên và số điện thoại. Đấy, tên tuổi và số điện thoại thì chúng tôi sẽ liên lạc. Bởi vì khi mà đào tạo nâng cao thì tôi sẽ có những chương trình sẽ giới hạn số người. Bởi vì sao ạ? Vì tôi cần sự tương tác trực tiếp luôn. Bởi vì khi tôi hỏi và tôi hỏi các bạn tương tác trực tiếp thì có thể là hy vọng sau cái chương trình phần tiếp theo thì các bạn ở xa ngồi tại chỗ mà các bạn cũng học được và làm được một phần như tôi. Hy vọng là như vậy. Thì tôi cũng xin thông báo, ngoài cái tất nhiên nói như vậy thì tôi vẫn luôn luôn đồng hành với nhóm Cho Con Và Núi Vàng, không bằng một hướng đi, đồng thời đồng hành với Kim Kim Cương để tiếp tục lan tỏa giá trị. Còn sẽ dành là một món quà cho những bạn nào thật sự muốn đi sâu hơn mà chưa có điều kiện về Hà Nội để học trực tiếp với tôi, cũng như chưa có điều kiện vào Sài Gòn để học với thầy Bùi Quốc Châu và anh Bùi Minh Tâm. Đấy là những cái địa chỉ mà tôi giới thiệu với các bạn, là hoàn toàn là chúng ta có thể đến để tham khảo. Thực ra tôi thấy mấy ngày hôm nay qua cái phần mềm ứng dụng Zoom thì hoàn toàn là chúng ta cũng có thể giao lưu với nhau với một cái chất lượng hình ảnh thật là tuyệt vời. Thì hy vọng sau cái buổi hôm nay thì sắp tới tôi sẽ sắp đặt một khóa gọi là nâng cao và hoàn thiện, mở rộng hơn cho các bạn chương trình như thế này, và chúng ta sẽ thiết kế với nhau một cái chương trình học trực tiếp và trên như thế này, nhưng sẽ vào một khung giờ khác. Nếu bạn nào có một cái niềm đam mê và đồng hành cùng chúng tôi thì các bạn sẽ nhắn tin riêng và tôi sẽ có ekip và các trợ lý hỗ trợ và tập hợp những cái thông tin lại. Đấy. Thì thời gian thì tôi sẽ sắp xếp và thông báo sau, các bạn theo dõi những cái thông tin trên nhóm bác sĩ Nguyễn Đắc Thảo. Rồi, bây giờ chúng ta lại trở lại một chút cái chán của chúng ta, như các bạn vừa xem cái đồ hình
có một cái chân, trên đây là đầu gối, trên đây là cái mông, kéo ra đây là cái lưng nằm ở đây. Như vậy chúng ta có sự gì ạ? Sự kỳ lạ chưa ạ các bạn? Rõ ràng vừa lúc đấy thôi, cách đây mấy phút thôi, tôi cùng các bạn vừa đi du lịch trên khuôn mặt của chúng ta, trên sống mũi chúng ta là cái lưng, đúng không ạ? Chúng ta là cái lưng, nhưng hiện nay cái lưng lại thấp thoáng ở trên trán. Các bạn biết tại sao có sự kỳ diệu như thế này không ạ? Lúc này cái lưng lại thấp thoáng ở trên trán. Đấy, như vậy như tôi còn nói, chúng ta học cái này lại phải trở lại gì ạ? Trở lại như thế nào? Chúng ta lại trở lại cái câu đầu tiên tôi nói, học với phong thái. Phong thái tôi có thể tự hào nói rằng theo mô phỏng, theo phong cách của bác sĩ Nguyễn Đắc Thảo, chúng ta học thật ung dung, học theo phong cách vừa bám vừa buông. Chúng ta nhớ đấy, chúng ta lại quên đấy, sau chúng ta lại nhớ đấy, chúng ta lại quên đấy, thì luôn luôn chúng ta sẽ tìm được những điều kỳ diệu. Giống như là để nhớ cái điều này, tôi xin mượn lời của một nhạc sĩ quá cố, đó là nhạc sĩ Võ Hơn, cũng là một học trò của thầy Bùi Quốc Châu, đã viết những ca khúc gửi cái môn này. Ví dụ như là hãy khám phá sinh huyệt sẽ thấy bao diệu kỳ, nơi Vina Therapy. Đấy là những cái điều rất là hay. Thì chúng ta tìm tiếp, trên lưng của chúng ta lại xuất hiện trên trán. Như vậy là thoáng nhìn trên khuôn mặt thôi, chúng ta đã có hai địa chỉ cái lưng. Một là lưng trên mũi, hai là lưng trên trán. Được chưa ạ? Rồi, lưng trên trán. Vâng, cảm ơn các bạn đã quan tâm đến cái chương trình của chúng tôi. Thì các bạn có thể nhắn tin riêng vào số máy của tôi, là có thể như là tôi sẽ cho các bạn thêm một cái địa chỉ ở đây để các bạn có thể đây ạ. Rồi, các bạn, tôi đã gửi trên đấy để cho các bạn thấy cái địa chỉ và cái hộp thư, thì các bạn có thể đăng ký gửi tin nhắn vào đấy, thì các ekip của chúng tôi sẽ sắp xếp các bạn theo từng lớp một. Bởi vì ở đây chúng ta sẽ học chuyên sâu, chúng ta sẽ không học được nhiều, mà chúng ta sẽ phải tách ra lớp. Thông thường của tôi thì không quá 20 người. Tôi chỉ muốn làm sao mà khi đã lan tỏa giá trị diện trần phải thật chất lượng đến mọi người, nên mong các bạn thông cảm. Nếu các bạn nào chúng tôi sẽ ưu tiên theo số thứ tự, bạn nào trước thì xếp ở lớp trước, bạn nào sau ở lớp sau, nhưng tất nhiên ai cũng được phục vụ như nhau. Nên là các bạn sẵn sàng thì chúng ta sẽ bàn tiếp về những vấn đề này ở những thời gian sau. Thì bây giờ tôi sang một cái đồ hình tiếp, các bạn sẽ thấy sự ngộ nghĩnh như thế nào. Sự ngộ nghĩnh trên khuôn mặt của chúng ta còn nhiều điều thú vị lắm. Nào, chúng ta cùng tiếp tục. Tại sao bây giờ tôi mới chứng minh cho các bạn tại sao khi đau đầu mọi người cứ hay bám vào đây ạ? Chúng ta đau đầu chúng ta cứ day, thậm chí chúng ta ra đường có thấy những người dám cái lá cao salon phát rất to trên trán các bạn. Đấy, thì tôi sẽ cho các bạn một điều không sai nữa, các bạn sẽ nhìn vào đây. Đây rồi, các bạn có thấy hình một dáng một thằng người mà ôm đầu ngồi khóc ỉ eo ở đây không ạ? Đấy, như vậy đây chính là hình ảnh phản chiếu một cơ thể nhìn nghiêng ở trên khuôn mặt của chúng ta. Cảm ơn các bạn đấy, các bạn đã nhắn tin và để lại số điện thoại để chúng tôi tiện liên lạc nhé. Thôi, chúng ta chỉ cần số điện thoại thôi, thì từ số điện thoại chúng tôi sẽ tra ra số Zalo hoặc là trên Facebook, thì chúng ta dùng cái công nghệ để có thể là gửi mail sau. Chúng ta sẽ chú ý trên đầu của chúng ta đây ạ. Trên đầu của chúng ta đây, trên cái hình ảnh thì đây chính là hình ảnh một người ôm đầu. Vậy chúng ta sẽ hiểu được tại sao khi đau đầu mọi người hay dán một cái lá cao ở góc mắt. Bây giờ chúng ta sẽ hiểu tại sao trong 12 động tác tập thể dục trên khuôn mặt mà tại sao tôi bảo xoa sát ở tai cũng chữa được đau lưng, đúng không ạ các bạn? Như vậy chúng ta lại thấy xuất hiện lần thứ 3 cái lưng lại được xuất hiện ở trên mặt. Các bạn có thấy kỳ thú chưa ạ? Như vậy với phương pháp thông thường thì sao? Chúng ta hoàn toàn, ví dụ chúng ta đau lưng, chúng ta có thể dùng một loại thuốc giảm đau, nhưng phải uống hết thuốc đấy, chờ tác dụng hết thuốc chúng ta mới chờ đợi. Nhưng ở đây cùng một lúc trên khuôn mặt của chúng ta có thể khai thác luôn được 3 cách giảm đau lưng, tương đương 3 loại thuốc khác nhau.
Đấy, chúng ta thấy kỳ lạ. Đây tôi trở lại tiếp với trường hợp một bé sinh viên trường múa, sau khi tìm một cái điểm ở trên trán, tôi lại tiếp tục bấm một cái điểm ở dưới góc cằm. Chính hôm đấy các bạn cái lớp diện chuẩn lâm sàng của tôi thì đều thắc mắc là tại sao thầy vừa bấm trên trán nay lại chuyển xuống dưới cằm. Thì đến khi tôi dở cái đùi này, các bạn đây cũng một cái cổ chân tiếp, và đúng lúc các bạn đang bị bong gân cổ chân, tôi bấm vào cái điểm trên này và sự đồng và ứng xuất hiện. Bạn ấy kêu một tiếng thất thanh: đau quá bác ơi, đau quá bác ơi. Thì quả nhiên tôi sẽ chỉ việc như thế này, tôi làm nhẹ nhàng, xoa dịu đi một lúc, cái sự đau đớn ở đây dần dần biến mất, và kỳ lạ thay là chân bạn ấy bắt đầu gập được và co được. Và ngay ngày hôm sau bạn ấy sẵn sàng đã đi thi. Đấy là một những cái điều rất rất là vui thực tế. Và có những bạn sinh viên thì tôi xin phép chụp lại, ghi lại hình ảnh. Có những bạn không đồng ý thì tôi cũng không ghi lại, nhưng đấy là những cái điều thực tế xảy ra. Nếu có điều kiện thì tôi có thể cho các bạn xem những cái hình ảnh và những cái cảm nhận của các bạn thật là tuyệt vời khi ấy. Nếu chúng ta thật sự hàng ngày chúng ta chăm chút ấy, bởi vì sao? Có một cái niềm tin sắt đá. Các bạn đừng lo, tôi làm được thì các bạn cũng làm được, không sao cả. Đấy, tôi mà làm được thì các bạn đều có thể làm được những cái việc này. Như vậy vừa rồi chúng ta đã thấy ít nhất, tôi nói phạm trù thôi ạ, phạm trù về cái lưng của chúng ta ít nhất đã có một điểm ở đâu ạ? Một điểm trên mũi, và một điểm trên trán, và một điểm ở đâu? Ở trên tai. Như vậy hai bên tai chúng ta có một cái lưng, hai cái lưng, ba cái lưng, bốn cái lưng, năm cái lưng. Như vậy là chúng ta sẽ làm sao ạ? Được 5 cái lưng ở trên tai. Như vậy từ nay trở đi, các bạn nếu muốn giảm đau lưng, chúng ta hoàn toàn có đủ tự tin. Các bạn comment cho tôi chữ có để tôi thêm phần tự tin cùng các bạn đồng hành tiếp tục chương trình ngày hôm nay xem ạ. Rồi, cảm ơn các bạn. Đấy, chúng ta hoàn toàn tự tin. Như vậy với cái giải pháp này, các bạn hoàn toàn có thể tự tin rằng tôi đau lưng dù bất kỳ là nguyên nhân gì. Tất nhiên để tìm ra nguyên nhân chúng ta phải đến bệnh viện nhờ các bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán cho chúng ta. Nhưng để đồng hành với bệnh viện thì chúng ta hãy xoa bóp những vị trí này, làm giảm bớt, dịu bớt các cơn đau. Đấy là mục tiêu của chúng tôi, cũng chính là lan tỏa giá trị diện trần, chính là giúp mọi người dân có thể tự giảm đau trước khi làm giảm tải gánh nặng trong ngành y tế của chúng ta. Đấy là từng bước cái niềm đam mê của tôi cũng chính là cái công việc là như vậy. Tất nhiên tôi nói thẳng là những cái này chúng ta không phải để chữa triệt để, nhưng chúng ta phần nào chúng ta giảm bớt. Đấy. Bạn Anh Hồng có hỏi tôi thì cái cây tôi đang dùng, tôi đặt tên là cây này là cây vén mây. Đấy, cây vén mây tức là thực ra ấy, cây này tôi chế ra, ý tưởng của tôi là tôi mê phim trưởng lắm các bạn ạ. Tôi thích những cái bộ phim như Kiếm Hiệp của Kim Dung, là có những cái nhân vật là Tiểu Lý phi đao, thì tôi mô phỏng cái này như là một cây đao của Tiểu Lý. Cây đao của Tiểu Lý là chúng ta có thể là vận dụng vào nhiều vậy. Thì tôi đã dùng cái cây đao Tiểu Lý này, thì thực ra cái chất liệu hoàn toàn bằng thủ công, bởi vì cái này nó cũng không có nhiều. Và cái dấu ấn tôi cũng đặt thẳng dấu ấn là bởi vì cái này không có nhiều, là hoàn toàn bằng sừng tự nhiên 100%, được thiết kế bằng những đôi bàn tay của những nghệ nhân mà cùng chung cái niềm đam mê với tôi, là tôi nhờ và các nghệ nhân để giúp tôi để tạo ra những cái cây này, và tôi mạnh dạn sử dụng thì hoàn toàn với một cái mẫu mã đặc biệt và cái chất liệu đặc biệt. Và đặc biệt hơn nữa là tôi đã đem ứng dụng vào trên những bệnh nhân mà mọi người cảm nhận được những điều rất rất là đặc biệt trên cái này. Thực ra tôi muốn tạo ra cái cây này, đây cũng là một cái hành trang kỷ niệm. Những bạn mà theo học với tôi thì gần như là có một cái cây rất là vui. Thậm chí trong những lần sinh hoạt câu lạc bộ của chúng tôi ấy, mọi người chỉ giơ cây này lên là biết là chúng ta đang cùng nhau lan tỏa giá trị diện trần. Đây chính là một cái phù hiệu cho chúng ta biết, chỉ cần chúng ta giơ ra là bạn ấy cũng đang cùng tôi lan tỏa. Tôi rất cảm ơn những người mà khi đã cùng tôi sử dụng những cây này. Hẳn các bạn học khóa trước thì đã có những cái cây này tôi đã gửi đến rồi, thì chúng ta mạnh dạn cứ dùng cây này. Sự kỳ diệu của cây này nó còn nằm ở cái gì ạ? Là tính tự nhiên. Một lần nữa, chúng ta khi sử dụng cây này chúng ta cũng phải biết ơn cái con trâu. Con trâu tức là đầu cơ nghiệp, như các cụ đều nói, giúp chúng ta cấy cày thóc. Nhưng khi mà tuổi con trâu già quá không ấy được nữa thì nó đã chuyển sang
sang kiếp khác mà tôi lại tận dụng tiếp những phần dư thừa không bỏ đi, đó là sừng trâu. Tôi tận dụng lại để tạo nên những cái dụng cụ xinh xắn. Thì chúng ta một lần nữa biết ơn chính cái con trâu. Con trâu rất có giá trị trong cuộc sống. Không những nó hết cái công năng cày cấy giúp chúng ta rồi, nó còn có giá trị giúp chúng ta làm sao ạ? Là có thể phòng và chữa một số bệnh của chính mình. Đấy. Và tôi hơi nói lan man một chút về vấn đề ngoài, thì thấy có một số bạn comment hỏi tôi là như vậy. Thì bây giờ chúng ta lại tiếp tục du lịch trên khuôn mặt của chúng ta. Khuôn mặt của chúng ta có cái gì ạ? Thì tôi sẽ nói, bởi vì những cái chương trình, những cái hình ảnh, đồ hình phản chiếu trên khuôn mặt là thầy Châu đã vẽ ra và thầy đã ban tặng cho cả dân tộc Việt Nam, thì tôi cũng tự tin tiếp bước của thầy Châu là lan tỏa tiếp tục những cái kiến thức đúc kết này đến mọi người, và hy vọng các bạn sẽ cùng tôi lan tỏa tiếp tục để mỗi một người dân Việt Nam cũng như là người dân trên thế giới được sử dụng những cái phương pháp, những cái tư duy này để làm gì? Để chăm sóc sức khỏe ban đầu cho chính chúng ta. Bây giờ lúc nãy là tôi còn nói với các bạn, trên khuôn mặt của chúng ta có thể tưởng tượng như nhiều lớp hẳn như các bạn nào đã xem những cái kịch tuồng mà mỗi một lần người ta đeo một lớp mặt nạ thì vẽ một hình khác nhau, thì giống như chúng ta có một cái đồ hình hiện trên khuôn mặt là một lớp đồ hình. Nhưng vừa rồi tôi còn nói đồ hình đầu tiên là ngoại vi âm dương. Trên đây có đầu, trên đây có sống mũi, hai bên này có gì ạ? Có lông mày, hai bên này có lông mày, và đây có cái mông, hai bên có đùi, dưới cằm là có gì ạ? Có chân. Đấy, nhưng sang một cái đồ hình khác chúng ta lại nhìn thấy cái chân nó lại nằm ở đây, cái lưng lúc nãy ở dưới đây mẹ lại nằm ngang ở trên này, và gì ạ? Cái lưng ở mũi bên lại nằm ở bên đây. Như vậy một vị trí, một cái lưng có thể xuất hiện ở nhiều nơi trên khuôn mặt. Như vậy chúng ta phải hiểu theo chiều ngược lại. Vậy một điểm trên khuôn mặt cũng có thể xuất hiện nhiều bộ phận khác nhau. Đây là tôi chứng minh cho các bạn lại một điều kỳ thú nữa trong cái môn diện trần. Đó chính là gì? Sự kỳ diệu trong môn diện trần là như vậy. Đấy, tại sao có được điều này? Chúng ta lại một lần nữa đều tư duy về ngôn ngữ của Việt Nam, văn hóa Việt Nam mình. Đấy chính là tàng ẩn trong rất là nhiều những cái điều kỳ diệu. Tại sao đất nước của chúng ta có hình chữ S suy rộng ra, bên cạnh là Biển Đông, một bên là tựa vào dãy Trường Sơn. Nó đúng như là một cái đồ hình thái cực mà chúng ta đều biết. Từ mũi Cà Mau, từ Móng Cái cho đến mũi Cà Mau nó uốn lượn hình chữ S, tức là theo một cái nhịp điệu âm dương. Như vậy con người của chúng ta sinh ra và lớn lên trên cái mảnh đất này, chí ít chúng ta tự hào chúng ta sẽ bẩm thụ khí âm dương. Tại sao chúng ta không vận dụng luôn cái tư duy âm dương này vào chính trong công việc chăm sóc sức khỏe cho chúng ta? Tôi chưa nói trong các phạm vi khác, chỉ trong cái phạm vi chăm sóc sức khỏe thôi. Thì cái sự, và lại một bên là biển, thì chúng ta nhìn thấy những hình ảnh như các lớp sóng, sóng sau xô sóng trước, sóng sau xô sóng trước. Thì trên khuôn mặt của chúng ta cũng vậy, mỗi một hình ảnh nó ẩn hiện trên. Thì tôi lại bắt đầu cùng các bạn lần lượt khai thác các nét ẩn hiện trên khuôn mặt. Lúc nãy chúng ta thấy ẩn hiện trên đây là cái lưng, trên đây là cánh tay, trên đây là cái chân. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ lại cùng nhau xem sự ẩn hiện nó ra làm sao. Thì chúng ta đều biết cơ thể nhìn từ bên ngoài thì có đầu, mình và tứ chi, nhưng khi nhìn sâu vào bên trong chúng ta thấy làm sao ạ? Trong đầu thì có não, trong phần mình thì có tim, có phổi, và sao nữa ạ? Có gan, có thận, vân vân. Vậy cái tim, phổi, gan, thận nó ở chỗ nào trên khuôn mặt? Tôi sẽ không phải bắt các bạn phải chờ đợi lâu, mà chúng ta hãy cùng nhau quan sát trên những đồ hình sau đây. Đây, các bạn thấy không ạ? Trên khuôn mặt này của chúng ta, lúc nãy trên cái sống mũi của chúng ta là hình cái lưng. Bây giờ các bạn có nhìn thấy hình vẽ đỏ đỏ đây không ạ? Đây chính là hình quả tim. Hai bên cái viền đây chính là hai cái lá phổi của chúng ta, và phần vàng đây chính là phần lá lách, dạ dày và ruột non và ruột già, thậm chí cả thận và bàng quang đều được biểu hiện hết ở trên đây. Điều này chứng minh lại trong những buổi trước tại sao tôi có giới thiệu với các bạn, khi chúng ta bị làm sao ạ? Bị táo bón, chúng ta sống bút từ đây
kéo xuống, tức là từ bên phải qua bên trái. Đây chính là đường hướng đi của đại tràng. Đấy là một sự tương ứng rất là kỳ lạ. Như vậy các bạn có thấy kỳ lạ không ạ? Cũng là một điểm trên mặt, lúc nãy chúng ta nhìn thấy cái lưng, bây giờ lại nhìn thấy đầy đủ các cơ quan. Nếu theo Đông y chúng ta đầy đủ lục phủ ngũ tạng đều hiện ở trên mặt của chúng ta. Vậy chúng ta chỉ cần còn nghiên cứu và suy xét khi nào bị bệnh gì, biểu hiện như thế nào, thì chúng ta sẽ khai thác vào những vùng nào. Hẳn đến đây một số bạn, có bạn nào cảm thấy chán chường đến cái phần này không ạ? Bởi vì từ sáng đến giờ tôi chưa nói về chữa bệnh gì. Có thể một bạn nào tôi đang đau bụng, tôi đang đau lưng, tôi đang đau gì, mà tại sao bác sĩ nói suốt mà chưa thấy gì ạ? Chưa thấy có cái mình cần. Ví dụ như buổi hôm qua một số bạn mà ôi thích quá, đang đau lưng thì vạch vạch như thế này, đang đau chân thì vạch như này, nhưng bây giờ hôm nay tôi lại không hề nói đến. Nhưng thực ra các bạn hãy bình tĩnh. Đây là tôi giải thích những cái điều kỳ lạ, những cái việc làm hôm qua. Tại sao tôi bảo đau đầu thì vạch ở đây, tiêu chảy thì vạch ở đây, vạch ở đây, thì chúng ta đã thấy chưa? Những cái điều này chính xác. Nhưng thưa các bạn, đây mới chỉ là cái viên gạch đầu tiên thôi ạ. Nếu chúng ta cùng đồng hành với nhau thì tôi sẽ đồng hành cùng các bạn. Sắp tới tôi lại hứa tiếp có những cái, tôi sẽ tiếp tục lan tỏa chương trình này cùng với team Kim Cương và tất cả mọi người. Và đồng thời sắp tới tôi sẽ tổ chức những cái buổi, có thể khung giờ này thì mọi người dậy sớm hơi khó, và những cái cuối tuần tôi hứa rồi, cuối tuần và thứ bảy hoặc chủ nhật, và từ 9 giờ đến 10 giờ tôi sẽ tổ chức và chia sẻ và trao đổi trực tiếp trên Facebook trang cá nhân của tôi. Mong các bạn mà cùng những người thân của mình sẽ cùng theo dõi, và đấy là một nguồn động viên rất lớn để tôi sẽ tiếp tục cái sứ mệnh là lan tỏa giá trị diệu trận đến. Thì tôi chưa hứa trước, nhưng chắc chắn là một tháng ít nhất phải được 1 hoặc 2 lần. Còn sau này tăng dần cái thời lượng lên, là đấy là tùy thuộc còn sắp xếp những cái công việc cá nhân một chút. Đấy. Mà tôi cũng giống như các bạn, các bạn quen tôi thì cảm thấy rất là kỳ lạ. Tôi thì trông thì cũng năm nay cũng 50 thôi, nhưng mà thực ra so với bạn bè thì tôi còn quá là rất là vất vả hơn, là vì tôi đưa con đi học. Mọi người cứ hỏi là ông ngoại hay ông nội đưa cháu đi. Nhiều khi bảo thôi ông bố đưa đi đấy, chứ không, nhiều khi nói chuyện đi vui đi họp phụ huynh bảo thôi ông thì chắc không vào ban phụ huynh được đâu, ban phụ huynh chỉ dành cho bố mẹ, mà đây thì thấy tôi đưa con đi học chắc là ông ngoại hay ông nội gì đó. Thôi nói chuyện vui vậy thôi. Như vậy chúng ta ôn lại một chút, lúc lại là chúng ta nhìn trên đồ hình, thì bây giờ tôi giải thích thật trên khuôn mặt của chúng ta. Đấy, trên khuôn mặt của chúng ta nhìn thấy gì ạ? Chúng ta nhìn thấy, ví dụ lúc nãy trên cái giữa hai cái lông mày của chúng ta thì tôi có nói các bạn thấy gì ạ? Thấy cái gáy, đúng không ạ? Thấy cái gáy. Khi vận dụng mà chúng ta mỏi cổ vai gáy thì chúng ta vạch ở đây, chúng ta vạch ở đây. Đấy. Đau gáy thì chúng ta vạch ở đây. Nhưng bây giờ lại khác, lúc này lại trên đây lại gì ạ? Lại có một cái phế quản, và cái động mạch chủ nó nằm ở trên đây. Đấy. Như vậy chúng ta lại thấy cũng một điểm cung lông mày. Chúng ta có làm sao ạ? Cái hình này phải không? Ở nhất trí tôi sẽ chụp lại từng cái hình này và ở trên trang Facebook cá nhân lần lượt thì các bạn có thể tham khảo được không ạ? Mong các bạn đón chờ. Thì có thể tôi chụp cùng một lúc, hoặc là cứ lần lượt được gửi lên, và sẽ có những cái bình luận nho nhỏ để chúng ta có thể cùng vào nhau. Thực ra đây là một cái gợi mở ban đầu cái hình ảnh, nên tôi muốn là trong cái nhóm, trong group mà bác sĩ Nguyễn Đắc Thảo, tôi sẽ cùng các bạn trao đổi. Các bạn hoàn toàn tự nhiên theo cái tưởng tượng của mình. Các bạn nhìn thấy gì từ hình ảnh đấy, các bạn thoải mái comment vào đấy giúp tôi. Hoàn toàn đây là cái gì? Bởi vì tiêu chí của tôi là luôn luôn học tập kinh nghiệm của người khác, nên có thể tôi nhìn ở góc độ ra cái này, các bạn nhìn ở ra góc độ khác. Và bản thân tôi là một ví dụ, khi tôi đọc một quyển sách của thầy Châu được 200 lần thì tôi báo với thầy em nhìn thấy thế này, thì thầy bảo ôi hay thế, ở đâu mà ra? Thì tôi bảo đấy, những điều thầy viết ra. Và tôi cũng xin bắt đầu gần hết kết thúc tháng 6 thì tôi lại cán đích, tháng 6 năm 2019 này tôi đã cán đích đọc tới 500 lần quyển sách đấy, mà mỗi một lần đọc một là khác nhau. Thì tôi sẽ đưa những cái hình ảnh này lên để cùng các bạn chiêm nghiệm, mà các bạn nhìn thấy gì thì các bạn cứ tự nhiên và gắn neo cái ý hiểu biết của mình vào trong đấy. Đấy là hoàn toàn bình thường. Bây giờ tôi trở lại tiếp. Vậy trên trán này
chúng ta thấy gì ạ? Lúc nãy là thấy cái cổ gáy, bây giờ chúng ta lại thấy cái cuống phổi nằm ở đây. Nếu một ngày nào đó trẻ con chúng ta cảm thấy hơi khó thở, chúng ta sẽ vạch nhẹ nhàng, vạch nhẹ nhàng. Đây, được chưa ạ? Tiếp đến chúng ta có từ đỉnh này kéo xuống hai bên đây, chính là hai cái lá phổi của chúng ta. Chúng ta hay bị ho hắng vân vân để chúng ta sẽ chăm sóc cái vùng này, chăm sóc hai cái vùng này, chăm sóc hai cái vùng này. Đấy là địa, là hai cái vùng phổi. Và giữa cái vùng này có là gì ạ? Là tim của chúng ta. Đấy. Tương tự như hôm nọ, tại sao khi táo bón chúng ta vuốt như thế này là hết táo bón, chúng ta vuốt như thế này là hết táo bón. Lúc này chính đây là phản chiếu cái đại tràng ngang và đại tràng xuống của chúng ta. Đại tràng ngang và đại tràng xuống, đại tràng ngang và đại tràng xuống của chúng ta. Như vậy chúng ta tiêu chảy, chúng ta cũng vuốt ngược lên trên đây. Đấy là hôm qua những cái bài rất đơn giản. Như vậy rồi, chúng ta đã cùng nhau đi qua khá là nhiều cái đồ hình ngộ nghĩnh ở trên khuôn mặt, và còn rất nhiều cái sự ngộ nghĩnh khác nữa ở trên khuôn mặt của chúng ta. Đấy, không những là một toàn bộ lục phủ ngũ tạng, nhưng nếu mặt của chúng ta cũng giống như một cái màn hình của máy điện thoại thông minh, chúng ta có thể phóng to và thu nhỏ lại. Như vậy trên khuôn mặt của chúng ta có thể là một cơ quan, nhưng cũng có thể là một con người tụ ở trên ta. Ví dụ trên cái vùng này là một con người, nhưng tôi kéo rộng ra, dùng phép quan sát, vận dụng 6 chữ thời đồng dị nhân quả mờ, thì chúng ta có thể mổ xẻ ra nhìn thấy cả một cái cơ quan đặc biệt như là một cái gan, hoặc là thậm chí phóng rộng ra nhìn thấy một cái tế bào ở trong đấy. Đấy, chúng ta sẽ quan sát tìm ra những điểm giống mà khác. Đấy chính là cái điểm tuyệt vời để chúng ta làm sao ạ? Tác động trực tiếp vào đó mà giúp nó làm sao? Giúp có thể thay đổi. Bạn Giang Tâm, bạn có hỏi gan có thể ở phần nào? Thì đây, trong cái buổi hôm nay để tôi có thể giao lưu với các bạn luôn về gan ạ. Gan thông thường chúng ta phải hiểu biết, gan là một cơ quan thuộc hệ tiêu hóa trong cơ thể, nó nằm ở dưới hạ sườn phải, tức là chúng ta sờ vào bên phải của chúng ta sau cái vùng xương sườn, tức là ở sâu bên trong chính là cái lá gan của chúng ta. Như vậy khi phản chiếu lên khuôn mặt, phản chiếu như các bạn, phản chiếu tức là hình ảnh nó được lưu giữ ở trên khuôn mặt, nó sẽ ở vùng bên phải. Không biết trên camera của tôi nhìn ngược thì các bạn cố gắng tư duy lại một chút, nhưng mà đây chính là cái vùng bên phải của chúng tôi, từ cánh mũi này sang thì gan nó sẽ được phản chiếu ở vùng đây. Nếu các bạn có cây vén mây trong tay hoặc thì chúng ta cứ chăm sóc vùng này. Đây chính là gì ạ? Chúng ta đã chăm sóc cho vùng gan của chúng ta. Các bạn chưa có cây này của tôi thì các bạn có thể dùng móng tay của mình, dùng móng tay để chăm sóc. Còn các bạn là thật sự thích thú có một cái cây kỷ niệm thì nhắn tin riêng cho tôi, chúng tôi sẵn sàng gửi đến cho các bạn một cây để làm kỷ niệm, để cho coi như là một cái hành trang. Nhất là những bạn nữ có thể là dùng luôn cái này làm cái châm cài đầu, rất là xinh xắn. Còn không có, chúng ta có thể là bảo những người khác dùng chính móng tay chúng ta vuốt nhẹ nhàng như thế này ạ. Đấy, chúng ta vuốt nhẹ nhàng như thế này. Đây chính là một cái biện pháp chăm sóc gan cho chúng ta. Vâng. Ok, lại có một bạn hỏi cái thận nó nằm ở đâu? Thì dưới đây nó sẽ là hai quả thận, nó nằm ở hai bên góc này, hai bên góc này. Vậy chúng ta sẽ làm sao ạ? Nếu muốn chăm sóc cho cái thận được sạch sẽ, cái bể thận, chúng ta sẽ vuốt nhẹ nhàng hai bên này. Đấy, nhẹ nhàng hai bên này, vân vân và vân vân. Ok, đấy, đây là rất là kỳ diệu trên khuôn mặt của chúng ta. Còn một điều nữa chúng ta cần lưu ý, sau này chúng ta quan sát trên khuôn mặt thì cái tỷ lệ cơ thể của chúng ta ấy, thì có là tỷ lệ rất là cân đối, rất là cân đối. Ví dụ có đầu, mình và tứ chi. Tôi thì không học về ngành hội họa, trong cuộc sống có hai cái nhánh gọi là cầm kỳ thi họa, mảng đấy thì tôi hoàn toàn mù tịt. Nhưng còn một nhánh nữa là gì? Các cụ ngày xưa chia làm hai dòng, có thể nói như âm dương: cầm kỳ thi họa và y nho lý số.
thì tôi cũng được cái duyên được nhiều thầy giúp đỡ, thì cũng mon men một chút đi vào cái dòng y nho lý số. Thì những cái đấy thì nó thành hai cái dòng của chúng ta. Thì chúng ta đều biết những cái hình ảnh lưu trên mặt nó có tỷ lệ rất là kỳ lạ. Có lúc thì chúng ta thấy cái đầu mình phóng to, hoặc là cái đầu khi lại nhỏ xíu, nhưng cái cổ tay lại to đùng. Vì sao là như vậy? Thì tôi muốn giải thích với các bạn, giống như chúng ta soi gương. Nếu cái gương của chúng ta phẳng, chúng ta sẽ được hình ảnh gì ạ? Hình ảnh phẳng và trung thực. Nhưng nếu các bạn cảm thấy cái gương mình nó lõm vào thì chúng ta sẽ được những hình ảnh gì ạ? Các bạn có thể trả lời giúp tôi Zalo. Một cái gương lõm chúng ta sẽ được một hình ảnh khác, và gương gì nữa, gương lồi thì chúng ta lại được một hình ảnh khác. Như vậy tôi nói điều này, chia sẻ với các bạn điều này để các bạn tự tin rằng những hình ảnh phản chiếu lên khuôn mặt, lúc to, lúc nhỏ, lúc ẩn, lúc hiện, nó hoàn toàn tuân theo quy luật của tự nhiên, không có gì là vô lý cả. Nó đều nằm trong một cái sự hợp lý nhất định, tùy theo cái góc độ nhìn của chúng ta mà thôi. Đấy. Vậy làm sao để tìm những điểm đấy? Tôi đã trang bị cho các bạn một công cụ này, chính là cây váy mây, là chúng ta có thể dùng nó để chu du khắp khuôn mặt của chúng ta, và nó sẽ là một cái cầu nối, là một người bạn tin cậy, một người thông tin cho chúng ta biết rằng như bây giờ với cái cây này trên tay tôi, hoàn toàn đi khắp nơi tôi sờ thấy những cái điểm nào nó giống mà khác thì hoàn toàn là có thể giúp cho tôi báo cáo anh Vạn Thảo, cái lưng anh đang sắp sửa có vấn đề, thì tôi vội vàng đã xử lý lại thì cái lưng lại nhẹ nhàng. Ví dụ như sáng nay tôi cũng dậy, mấy hôm nay nhà tôi nó hơi bị gió, nó bật điều hòa lại, tôi thấy hơi sát cổ, tôi lại dò đến vùng này, cái cổ hơi rát, tôi lại vào tí vào một chút rát và cộng thêm một chút nước, chúng ta nhấp nhẹ nhàng lại có thể nói chuyện tiếp được với nhau. Vâng, như vậy là tôi chia sẻ với các bạn những cái điều rất là thông thường, để hy vọng rằng mới cái bước khơi mở như thế này thôi ạ, khơi mở như thế này thì các bạn có được một cái khái niệm. Vậy song song đi cùng với các phương pháp chăm sóc như tập luyện khí công, yoga, hoặc là vẩy tay dịch cân kinh, hoặc là tập thể dục buổi sáng aerobic, hoặc là vân vân, thì chúng ta cũng có những cái công cụ tập thể dục trên khuôn mặt và quan sát những cái khuôn mặt, xoa sát mặt của chúng ta, và chúng ta cũng góp một phần nào đó hồi phục sức khỏe. Đây là một cái phương pháp có thể giúp chúng ta tốn ít thời gian nhất, nhưng mà tính hiệu quả không hề kém cạnh so với những phương pháp tốn nhiều thời gian. Hy vọng các bạn sẽ đồng hành, và tôi sẽ cố gắng đồng hành cùng các bạn. Tôi hứa rồi, thì trước đây là cố gắng chúng ta sẽ tạo thành một cái khung giờ chúng ta sẽ còn được gặp nhau. Nếu các bạn không chê mà quan tâm đến tôi nhiều thì các bạn hãy cùng nhau và mời những cái người quen của mình cùng lan tỏa, thì tôi sẽ cập nhật. Thực ra tôi thì không biết gì về công nghệ đâu ạ, tôi phải nhờ các bạn trẻ và công nghệ giỏi giúp tôi phát triển. Và tôi có biết thì Facebook đâu, các bạn học viên của tôi là thôi để em giúp thầy thì tôi bảo hóa ra cái này cũng hay. Bản thân tôi mọi người đến mà ôi thầy cứ ẩn cư một chỗ này, chúng tôi muốn gặp mà không biết tại làm sao ở đâu, thì tôi có biết đâu, thì ai đến nhà tôi thì tôi dạy, đến thì tôi chữa, còn muốn học thì tôi dạy chả sao cả. Thế mọi người thầy dạy một ngày bao nhiêu bạn, có bao nhiêu người thì dạy bấy nhiêu. Tôi còn nhớ một câu của một sư phụ tôi nói cho tôi có một cái phong thái rất hay: nhiều thì chưa chắc đã hay, ít chưa phải là dở. Thành ra với tôi, lớp đông lớp vui lớp gì cũng giống nhau cả. Thì rất vui là nhờ các bạn công nghệ, các bạn em giúp thầy liên lạc, rồi thầy có thể nói chuyện một lúc với mấy trăm người cũng không thành một cái vấn đề gì cả. Hóa ra là nhờ cái công nghệ là hay thế. Và cái điều đặc biệt nữa là biến từ xa thành gần và từ gần thành xa. Đây chính là cái sự kỳ diệu giống như diện trần đấy. Một điểm mặt của chúng tôi sẽ thẳng một ở cơ quan sao tít tắp ở chân, ở ngón tay, nhưng lại ở gần. Nó cũng có thể là chúng ta đau mắt là chúng ta sờ điểm này thì chữa ngay cái gần mắt, nhưng có khi cũng ở điểm này chúng ta lại chữa tận ngón chân. Đấy là gần xa, xa gần. Hoặc là đau trên thì chữa ở bên dưới, đau dưới thì chữa ở bên trên. Rồi, ok. Thế vừa rồi là tôi đã tổng kết lại những cái nét chấm phá để các bạn có tự tin, hoàn toàn đủ tự tin. Đấy, hoàn toàn đủ tự tin để chúng ta làm sao ạ? Chúng ta xử lý. Bây giờ tôi sẽ giúp các bạn đi vào. Có một bạn là Trần Thị Hồng Diễm có hỏi là bà ngoại em bị viêm tai, trong tai có mủ. Thực ra
viêm tai, viêm cái ống tai và trong tai có mủ, nó có thể là có nhiều bệnh lý khác nhau, có thể là viêm tai giữa hoặc chỉ là viêm ống tai. Thì cái điều này thì bạn hoàn toàn có thể là đến các bác sĩ tai mũi họng để kiểm tra cho chính xác. Nhưng trong quá trình đi, chưa đi hoặc đi rồi về rồi thì bạn có thể áp dụng thêm những cái phương pháp này. Thì các bạn làm sao ạ? Các bạn có thể hoàn toàn tự tin và mua những cái điếu ngải ở các hiệu thuốc. Chúng ta có thể hơi nhẹ nhàng ở vùng tai. Đấy là trực tiếp chúng ta giúp cho làm cái tai được ấm nóng lên mà nó khô thì trực tiếp hơi và chúng ta thổi nhẹ nhẹ, thổi cái hơi nóng vào trong này. Thậm chí có những cái bài rất là dân gian thôi, chúng ta đọc trong các sách như Cụ Tuệ Tĩnh ở Hải Thượng Lan Ông vậy. Chúng ta có thể lấy xác con ve hoặc là con muỗi, con nhện chết, chúng ta vò ra và chúng ta đốt lên, cuộn một cái giấy bạc, đốt lên nó tạo khói, chúng ta thổi vào trong đây thì những hiện tượng viêm ống tai vân vân thì nó sẽ khô dần. Đấy là cái kinh nghiệm. Và thậm chí chúng ta có thể vận dụng cái đồng ứng. Khi chúng ta nắm tay lại như thế này thì thấy giống tai là chúng ta sẽ nhẹ nhàng tác động ở đây, chúng ta sẽ thấy điều kỳ diệu. Tại sao lại tác động ở tay lại ở trên tai? Đấy, chúng ta học ở các lớp nâng cao, tôi sẽ giải thích về cơ chế vận hành, thời điểm nào nó sẽ ứng ở trên này và thời điểm nào là chưa ứng. Thì cái này trong một khoảng thời gian ngắn thì tôi rất muốn chia sẻ cho các bạn, nhưng mà cũng thật sự lúc mất tầm tâm bởi vì không đủ thời gian để chia sẻ, bởi vì các bạn phải có từng bước lên gạch thôi. Thì tôi sẽ xin hẹn các bạn những cái điều lý thú này ở các lớp chương trình. Chúng ta sẽ cùng nhau thiết kế cái chương trình học online cũng được, học trực tiếp để cho các bạn hiểu hơn. Có hai cái hình thức mà chúng tôi đang tổ chức, các bạn có thể học online thông qua các video mà chúng tôi đã làm sẵn rồi, có cái lời bình và đệm nhạc làm sẵn, hoặc là trường hợp chúng ta có thể học trực tuyến. Các bạn nào đăng ký với chúng tôi, các bạn muốn học online thì chúng tôi sẽ sắp xếp cho lớp online, và các bạn muốn học trực tuyến thì tôi cũng sẵn sàng cùng các bạn và quan sát trực tuyến. Nhưng các bạn cũng đừng quên rằng hàng tháng tại đây khung giờ này đồng hành với bạn Thảo Ly và cái nhóm Kim Cương, chúng ta luôn sẽ có những buổi chia sẻ với nhau và để cùng lan tỏa giúp nhiều người hơn nữa. Đấy là những cái công việc mà tôi thường xuyên. Con em 6 tuổi hay bị chóc da. Cái trường hợp mà chóc da thì thực ra các bạn hãy cố gắng, như chúng ta đều biết, tất cả những hiện tượng lạ trên cơ thể, xơ cứng da hoặc là bong da, chóc da, nó đều liên quan đến cái sự mất thăng bằng âm dương trong cơ thể. Chúng ta đi sâu hơn một chút, nói chung là mất thăng bằng về đến tận tế bào, thì chúng ta làm sao ạ? Trong cái phương pháp diện trần này, chúng ta hoàn toàn giúp cơ thể có thể tự cân bằng âm dương trong chính cơ thể mình thông qua chính 12 cái động tác mà tôi giới thiệu với các bạn. Xoa sát chính là tăng cái khả năng miễn dịch. Còn ngoài ra thì các bạn có thể ví dụ như là trên da mặt của chúng ta cũng có cả cái bàn tay. Con bạn vừa bảo là sao ạ? Chóc da tay, thì sau này tôi lại dở cho các bạn xem một cái đồ hình tiếp. Chúng ta có thể sắm cái quyển sách này ở trên mạng hoặc là đến trực tiếp nhà thầy Bùi Quốc Châu để có. Thì đây các bạn nhìn với tôi đấy ạ. Đây chính là các bạn nhìn thấy chưa ạ? Vẫn là khuôn mặt nhưng lúc này lại thấp thoáng có cái hình bàn tay ở trên mặt, đúng chưa ạ? Các bạn nhìn thấy chưa? Nếu mà nhìn thấy đánh dấu cho tôi là đã thấy ạ. Đấy, đã thấy chẳng hạn. Đấy, để tôi biết, hoặc đánh số 1 hoặc số vân vân. Đấy, rồi chúng ta đã nhìn thấy cái bàn tay ở trên mặt chưa? Ok, như vậy là ở phía giữa trán của chúng ta là ngón út, lần lượt dịch ra phía bên thái dương chính là ngón cái. Đến lúc này các bạn đã thấy dần dần đồ hình nó phức tạp dần lên rồi. Chúng ta phải vận dụng cái từ giống mà khác thì bắt đầu để phân lập nó ra. Đấy, thì như vậy với bạn vừa hỏi câu hỏi với tôi là chóc da, thì các bạn có thể tự tin chúng ta sẽ vạch, chúng ta sẽ dùng cây vén mây nhẹ nhàng và chúng ta vạch trên như thế này. Chúng ta sẽ nhẹ nhàng chúng ta vạch. Lưu ý trong quá trình vạch chúng ta phải luôn các bạn đoán thử xem tôi định nói tiếp câu gì ạ? Vận dụng 3 chữ thôi ạ. Luôn tìm ra những điểm gì ạ? Các bạn comment giúp tôi đi ạ. Khi tôi vạch này phải luôn tìm ra những cái điểm. 1, bạn cho là đau nhất.
hai là tìm điểm đau. Bạn Kim Vân giống mà khác, giống mà khác, giống mà khác, hay quá. Giống mà khác, giống mà khác, tuyệt vời. Đúng rồi các bạn ạ, cực kỳ. Đây chính là cái tâm đắc nhất của tôi, phải tìm ra những cái điểm giống mà khác. Chúng ta gọi là điểm đau cũng được, điểm buốt cũng được, điểm gì cũng được, nhưng chung quy lại chính là cái điểm giống mà khác. Đấy. Rất nhiều bạn rất vui khi gọi điện mà gặp bác Thảo giống mà khác đây rồi. Đây chính là một cái, cũng là một môn diện trận của thầy Bút Quốc Châu, nhưng lan tỏa đến giá trị của bác sĩ Thảo thì tôi lại gửi cái tâm huyết của mình vào trong đấy, đó chính là cái từ giống mà khác. Hy vọng tôi sẽ lan tỏa cái từ giống mà khác này, đồng hành cùng các bạn trong những người trong gia đình mình để tiếp tục tìm đến những điểm đấy. Đấy chính là điểm chìa khóa vàng. Đấy là cái chìa khóa vàng giúp chúng ta làm sao ạ? Giúp chúng ta tìm ra những cái bất thường trong cơ thể. Như vậy câu hỏi của bạn là vừa kích thích ở tay bắp ra thì chúng ta hãy làm những việc này. Đây là những cả trên trán của chúng ta thì có hình bàn tay, nhưng chúng ta lưu ý tiếp cái hình đầu tiên tôi nói thì chỉ riêng cái góc này cũng là một cái bàn tay, đúng không ạ? Nếu chúng ta không vạch được cả cái vùng này thì chúng ta chỉ cần chăm sóc cái đuôi mắt này không, thì cả cái bàn tay cũng tiếp tục nằm ở đây, cả cái bàn tay. Như vậy đến giờ các bạn chắc là hơi hoang mang rồi. Và tại sao vô lý? Vừa mới nói, bác sĩ vừa nói bàn tay ở trên đây, sao lại trên đây lại có một cái bàn tay nữa? Đây chính là cái sự kỳ diệu ngộ nghĩnh của cái phương pháp này đấy ạ. Chốt lại chúng ta sẽ làm sao ạ? Nói một câu, một là tất cả là một. Đấy, một là tất cả là một. Một là tất cả là một. Một vùng có thể là tất cả, nhưng tất cả nó lại nằm ở trong một vùng đấy. Có một bạn có hỏi 1 tuổi bị co giật, đi khám thì được chẩn đoán là bị động kinh và đến nay đã 4 tuổi. Thì tôi xin câu hỏi của bạn là tôi sẽ xin trả lời rằng với phương pháp này có thể giúp được các bé bị động kinh khống chế được bệnh của mình, và hiện nay tôi cũng tương đối thành công trong những cái trường hợp như này. Chúng ta hỗ trợ được tất cả rất nhiều bệnh nhân, còn mà chữa được hay không cái đấy phải để cơ quan các bệnh viện có cả một hội đồng, chúng ta còn nhiều yếu tố để đánh giá tình trạng bệnh nhân, nhưng xét 100 phạm vi để giúp các bé hòa nhập với cộng đồng được tốt thì tôi tự tin rằng tôi có thể hướng dẫn cho các bạn chăm sóc những trường hợp đấy ngày càng tốt hơn được. Bây giờ là 6 giờ kém 20. Tôi sẽ chia sẻ một chút, và buổi hôm nay tôi sẽ hơi đặc biệt là vừa làm vừa giao lưu với các bạn. Các bạn có những cái vấn đề gì mà trong cuộc sống mà trong ngay hiện tại bây giờ và mấy hôm vừa qua thì các bạn có thể hỏi tôi trả lời luôn. Bị u gan thì làm thế nào? Thứ nhất thì chúng ta phải biết gan là một tổ chức khá là phức tạp và cái bệnh lý của nó có rất nhiều, như là viêm gan, xơ gan và u gan, thậm chí nặng hơn nữa. Thì cái xử lý có được không? Chúng ta đều phải tự tin rằng bất cứ một cái vấn đề gì nó đều luôn luôn tuân theo quy luật giống mà khác. Có thể hôm nay bình thường, ngày mai nó bất thường thì nó tụ lại nó thành một khối u. Chúng ta hoàn toàn có thể tin đi ngược lại thì từ cái bình thường nó lại to lên, thì chúng ta sẽ có tin chắc rằng nó sẽ giảm dần đi theo thời gian. Vấn đề là chúng ta biết can thiệp vào đúng thời điểm bằng kỹ thuật như thế nào mà thôi. Nếu như cái này thật sự để trả lời được với bạn, nếu bạn học qua những cái chương trình nâng cao rồi thì hoàn toàn tôi có thể giúp bạn giúp bạn là khống chế và chăm sóc cho người nhà mình được. Nhưng không sao, bạn cứ viết thư riêng cho tôi và mô tả thật kỹ và kèm theo những cái hình ảnh khám ở bệnh viện càng tốt, thì tôi sẽ gửi lại cho bạn những kinh nghiệm thì bạn sẽ mạnh dạn áp dụng vào người nhà, hy vọng là sẽ giúp cải thiện, giúp cho người nhà sẽ sức khỏe càng ngày càng tăng cường hơn. Còn trong buổi này thì tôi cố gắng giải đáp, mục đích của giải đáp là sao ạ? Là làm sáng tỏ ra những cái điều mà trong 4 buổi trước đây các bạn đã học mà còn cảm thấy băn khoăn. Còn những cái câu hỏi mà thuộc ngoài phạm vi thì tôi sẽ dành trả lời riêng, hoặc là sẽ viết thành những cái post nho nhỏ ở trên nhóm của chúng ta. Mong các bạn thông cảm bởi vì thời gian không có nhiều.
Bạn Hoàng Nguyễn có ở đây không ạ? Mời bạn có thể là tổng hợp dần giúp tôi những câu hỏi, hoặc là tôi hôm nay tôi cũng bắt đầu biết nhìn những câu hỏi rồi. Đây vừa rồi có một số bạn đã hỏi thì tôi cũng đọc, nhưng mà nó trôi khá nhanh và tôi có lẽ phải học lại trẻ hóa như các bạn trẻ, là tập chơi điện thoại thật nhiều hơn nữa để hy vọng rằng liếc nhìn những cái thông tin được nhanh, bởi vì tôi chỉ thích đọc sách nhiều hơn là đọc sách mạng. Tôi nhìn thấy trên cái máy tính nó cứ hoa mắt hơn là đọc trên thực tế. Thì các bạn có thể là tổng kết hoặc là tìm ra những câu hỏi nào phù hợp để tôi có thể trả lời luôn, để không những là một câu thì có thể là giúp được nhiều người. Lần sau tôi sẽ giúp kinh nghiệm dùng thêm máy tính. Còn mấy hôm nay tôi chỉ chui ra một cái phòng nhỏ là tôi chỉ dùng điện thoại là vì như vậy. Các bạn cố gắng. Thôi tôi thấy nhiều câu hỏi tập trung về U khá là nhiều. Đây là một đề tài cực kỳ là khó khăn, các bạn ạ. Không hề dễ. Đấy. Nhưng không có nghĩa là chúng ta đầu hàng trước những hiện tượng khó. Nhưng cái gì chúng ta cũng phải bắt đầu từ cái đơn giản trước, những cái gì thực tế. Để tôi cố gắng. Bây giờ từ những câu đơn giản nhất. Có một bạn hỏi hóc xương thì bị xử lý làm sao? Hóc xương xử lý làm sao? Thì hôm nay tôi sẽ trả lời cho các bạn. Hóc xương nó có nhiều loại, nhưng thông thường chúng ta hay bị gì ạ? Hóc xương cá là nhiều, là bởi xương nó nhỏ, mạch nó dễ. Còn những cái xương to thì những cái xương lớn như là xương gà vân vân, thì đôi khi chúng ta việc đầu tiên phải nghĩ ngay đến cái khoa cấp cứu của chuyên khoa tai mũi họng, mà ngày nay cái công nghệ rất là hiện đại. Các bác sĩ có thể là dùng phương pháp nội soi và dùng một cái công cụ gấp nó ra được ngay tức thời. Nhưng những cái xương nhỏ mà nó không rõ lắm thì chúng ta cũng có thể là vận dụng ngay cái phương pháp diện trần, bấm huyệt trực tiếp trên mặt của chúng ta để chúng ta xử lý. Thì tôi chia sẻ luôn cái trường hợp hóc xương thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ bấm nhẹ nhàng vào cái điểm ở dưới mũi này. Đấy, bấm dưới mũi và chúng ta bấm từ từ và giữ chặt, đếm khoảng từ 1 đến 30 tiếng đếm, xong ra nghỉ một chút, xong chúng ta lại bấm nhẹ nhàng vào. Đấy là trường hợp hóc xương. Tôi kể những cái câu chuyện là thực tế bản thân tôi làm và bản thân những học viên của tôi làm. Chỉ sau khi bấm, chúng ta có thể đầu tiên là bấm đúng theo cái góc độ là 45 độ, sau đó chúng ta có thể dịch dần xuống dưới hoặc là dịch lên trên một chút, thì tùy theo cái cảm nhận trong cái thời điểm. Thì sau cái tổng hợp lại, tôi đều nhận thấy rằng mỗi một lần làm như vậy thì bệnh nhân có cảm giác lợm lợm ở họng và oẹ dần lên. Có những người khạc ra một mẩu xương, thậm chí có lần còn đang dính cả máu, cả các nước bọt. Hoặc có những trường hợp bấm xong thì tự nhiên nó ngứa, sau một lúc sau lại cảm giác thấy bình thường. Đó là những cái trường hợp mà hóc những cái xương nhỏ, xương răng mà nó lập tức nó được trồi lên, và theo cái thức ăn nó trộn nó và trôi xuống cái dạ dày của chúng ta. Đấy là xử lý cái hóc xương. Đấy, không biết là bạn nào vừa hỏi câu này trôi đi mất rồi tôi cũng không biết. Để mong bạn cố gắng mạnh dạn, và các bạn hỏi nói riêng và các bạn đang tham gia cùng tôi ở đây nói chung, là chúng ta mạnh dạn sử dụng. Nếu không có công cụ chúng ta có thể dùng tay hoặc là dùng một cây đũa. Bản thân tôi đi những lần đi ăn tiệc cũng vậy. Có một lần cùng các chị đồng hương đi ăn ở một đám cưới, có một chị cứ ngồi lặng lẽ suốt, bản sao chị bị hóc xương. Lúc đấy không mang theo những cái cây dụng cụ như này, tôi lấy luôn cây đũa tôi bấm vào. Một lúc sau bạn có thật sự là tuyệt vời, chỉ trong một chút thôi mà chúng ta hoàn toàn là có thể xử lý được cái hóc xương như vậy. Đấy là cảm ơn bạn. Rồi các bạn có thể đặt những cái câu hỏi mà trong cái phạm vi nội dung mà tôi chia sẻ 5 buổi thì các bạn sẽ sáng tỏ hơn những cái bài này. Thực ra không phải là tôi không muốn trả lời những câu hỏi nó khó hơn, nhưng mà vì nó yêu cầu thời gian nó phải chuyên sâu hơn, một thời gian phải chuyên sâu hơn một chút thì mới được. Bởi vì tôi muốn trong một thời gian ít mà phải giúp được thật nhiều người, thì thành ra là những cái phần mà tôi biên tập ra là để chia sẻ với các bạn phải hết sức là đơn giản. Thậm chí ví dụ như là có những cái mẹo đi, bụi vào mắt, đúng không ạ, thì chúng ta có thể liếm như thế này, hoặc liếm làm sao, liếm hai bên mép này. Đấy. Còn một cái mà tôi có thể
giúp cho các bạn xử lý được ngay. Rối loạn tiền đình, thì trong rối loạn tiền đình nó có nhiều triệu chứng khác nhau, nhưng chúng ta thôi thì chúng ta có làm sao ạ? Cái khó chịu nhất là mọi người quay cuồng, đúng không ạ? Quay cuồng đấy, nó cái cảm giác quay cuồng lên trên mặt, thì chúng ta làm sao ạ? Chúng ta sẽ vạch nhẹ nhàng ở vùng này, ít nhất là giảm bớt cái cơn chóng mặt. Điều này còn áp dụng được trong cái nào say tàu say xe, bởi vì nó có tác dụng làm giảm chóng mặt. Có bạn Lê Tức Đức có hỏi nói về nguyên lý về 6 chữ thời đồng dị nhân quả mờ. Vâng, tôi sẵn sàng giải đáp cái này. Nhưng cái này thực ra là cái niềm đam mê của tôi 20 hơn năm diện trận. Nếu mà chỉ gói gọn lại tôi cũng chỉ gói được trong 6 chữ, mà mở rộng ra có thể là tôi sẵn sàng tiếp bạn cả một tuần, ngồi bên một ấm chè mà tôi sẵn sàng chia sẻ với bạn về 6 cái chữ đấy. Bạn thích biết thông cảm, bởi vì thời gian nó không đủ. Chúng ta sẽ gặp nhau ở một chương trình khác được các bạn. Một chương trình khác có thời gian thì tôi sẽ nói kỹ hơn cho các bạn như vậy. Vừa rồi là như tôi nói cái liếm mép đấy. Liếm cái mép này thì nó làm sao lại bong được, bay được cái bụi và cái dị vật trong mắt ra. Thứ nhất, chúng ta nhìn làm sao ạ? Nhìn ở góc độ đồng hình. Thứ nhất, cái mắt của chúng ta hình oval thì cái miệng cũng hình oval, và cái mắt của chúng ta có lớp mi được chụp che phủ trên đồng tử, thì trong miệng của chúng ta cũng có một cung hàm có răng có hình cầu, thì cái miệng môi của chúng ta được phủ qua cũng giống như mi mắt thì chúng ta chớp thì miệng môi của chúng ta mút máy. Như vậy có thấy, các bạn có thấy sự giống và khác nhau không ạ? Khác là gì? Là đây là miệng, đây là mắt, nhưng giống là gì? Cùng đều có một lớp mềm bọc quanh một phần bên trong hình tròn. Thì ví dụ như chúng ta dị vật ở trên này, chúng ta cũng có thể là liếm, thì chúng ta sẽ thấy sự kỳ diệu của nó. Vâng. Bây giờ là bạn Hoa đã tổng hợp được những câu hỏi nào chưa ạ? Mời bạn Hoa. Dạ rồi, em đọc cho thầy nhé. Ok, để đọc giúp tôi để tôi trả lời. Dạ, bị thẳng lúc ăn cơm thì bấm huyệt 19 đúng không ạ thầy? Đúng rồi. Dạ. Bị viêm mũi dị ứng ạ, thì làm sao ạ? Viêm mũi dị ứng thì đây là một cái bệnh rất là hay gặp. Chúng ta có thể áp dụng cái bài như hôm qua tôi nói đầu tiên là cái bài mà bị cảm đấy ạ. Thì các bạn có thể đầu tiên là các bạn vạch cái vùng này, hai cái vùng bên này, hai cái vùng bên má, trên mũi và bên tai và dưới cằm. Đấy là cái đầu tiên, là dùng chung cho cái cảm và hắt hơi, chảy mũi nói chung. Và sau đó trường hợp mà viêm mũi dị ứng, cái triệu chứng ở đây chúng ta sẽ dùng những cái biện pháp là để xử lý cái triệu chứng. Thì làm sao? Chúng ta sẽ sát nhẹ hai cái vùng này. Các bạn có thể dùng hai cái cườm tay chúng ta chà sát như thế này nhiều lần, nhưng lưu ý làm nhẹ nhàng để tránh chảy xước cái vùng da. Chúng ta có thể xoa một chút dầu dừa hoặc là dầu gì đó của các bạn, làm massage cho nó trơn tru một chút để kích thích nhẹ nhàng và như thế này. Đấy, thì điều này với cái động tác này giúp các bạn sẽ làm sao ạ? Lưu thông cái sự lưu thông không khí ở trong mũi. Cái hiện tượng tắc mũi, ngạt mũi của chúng ta sẽ được lưu thông. Kèm theo viêm mũi dị ứng hay có triệu chứng như hắt hơi và chảy nước mũi, thì chúng ta kết hợp dùng hai ngón tay, chúng ta đặt giữa hai lỗ mũi này, chúng ta bấm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sau lại nghỉ, hoặc là cứ bấm chúng ta có thể ấn xuống kéo lên, ấn xuống kéo lên mà chậm. Mà chúng ta nếu chuyên nghiệp hơn, chúng ta có thể vạch nhẹ nhàng như thế này. Đấy là trường hợp viêm mũi dị ứng. Hoặc chúng ta có thể giơ bàn tay này lên, chúng ta sẽ hơ ngải ở cái vùng này, hoặc là dùng cây ván mây là chúng ta vạch như thế này. Đấy là tôi giới thiệu với các bạn 3 cái cách nho nhỏ để phòng và xử lý những cái viêm mũi dị ứng. Lúc đang tắc mũi thì chúng ta làm như thế này, đang chảy nước mũi chúng ta bấm như này. Hoặc như cái buổi đầu tôi nói rồi, cái sống lưng giống với sống mũi, sống lưng nằm trên sống mũi, thì chúng ta đau lưng chúng ta sử dụng mũi để làm sao ạ? Để chữa bệnh về lưng. Nhưng ngược lại, chúng ta các bệnh về mũi chúng ta cũng sử dụng chính cái lưng của chúng ta để chữa các bệnh về mũi. Đặc biệt viêm mũi dị ứng là chúng ta thường xuyên làm ấm cái lưng. Trước khi đi ngủ, bạn cho người nhà lấy cái máy sấy tóc sấy ấm cái lưng lên. Hy vọng nước mưa lâu thấm dần
thì các bạn làm dần cái triệu chứng mà viêm mũi dị ứng nó sẽ giảm dần, giống mà khác giảm dần là bạn sẽ tự tin hơn trong cuộc sống mà không còn phải lo lắng khi thay đổi thời tiết nữa. Cảm ơn bạn. Dạ. Có một bạn hay bị tê tay phải á thầy, thì có cách nào không ạ? Tê tay phải, ok. Thứ nhất, với cái phương pháp này, chúng ta như tôi nhắc lại cái phần đầu, cái bàn tay chúng ta hãy trở lại cái gương mặt của chúng ta hãy cùng nhau đi soi gương. Và hay quá, hôm nay tôi lại nhìn thấy nảy ra ý tưởng, có nghĩa là chúng ta cùng nhau soi gương. Vậy trên mặt của chúng ta là một cái gương, thì hãy chúng ta cùng nhau soi. Cái tê tay phải, các bạn tưởng tượng đây là một cơ thể úp lên trên mặt của chúng ta, đúng không ạ? Thì chúng ta nhìn một cơ thể con người từ phía đằng sau lại, thì chúng ta sẽ phân ra một cái khuôn mặt, chúng ta sẽ thấy làm sao ạ? Úp lên trên đây thì phía bên đây sẽ là bên phải và bên đây sẽ là bên trái. Nếu bạn chỉ tê ở cổ tay thì chúng ta sẽ kích thích vào cái vùng đuôi cái lông mày này. Nếu tê cả bàn tay, chúng ta sẽ kích thích toàn bộ cái vùng này. Chúng ta có thể dùng móng tay vạch nhẹ nhàng. Nhưng nếu bạn tê ở cẳng tay thì chúng ta có thể lấy từ cái điểm cao nhất trên cái lông mày này, chúng ta vạch nhẹ nhàng. Chúng ta tê cả cánh tay này, chúng ta lại vạch nhẹ nhàng. Có những người đau từ vai ra thì chúng ta vuốt nhẹ nhàng từ đây ra đây. Như vậy chúng ta thấy giống mà khác hôm qua. Hôm qua tôi cũng bảo vạch như thế này là hạ huyết áp, vạch như thế này là cứng mỏi cổ gáy, còn hôm nay cũng là đau cánh tay. Như vậy các bạn thấy một là tất cả là một chuyện. Vậy cái tê cánh tay các bạn cố gắng chăm sóc xoa hai bên cái cung lông mày nhiều hơn nữa cho tôi. Chúc bạn thành công. Dạ. Có bạn thì tê từ cái bắp chân xuống tới ngón chân luôn, vô cùng khó chịu y như là kiến bò ấy, thì làm sao hả thầy? Ok, về triệu chứng của bạn thì tôi sẽ cần hỏi thêm một vài, nhưng chắc chắn là nó sẽ là dấu hiệu báo sớm của bạn đã hiện tượng bị đau thần kinh tọa, tức là có cái hiện tượng mà đau cái đám rối đuôi ngựa nó sẽ dẫn đến. Thì bây giờ chúng ta tạm thời những cái việc chẩn đoán nó như nào, chúng ta nhờ bệnh viện chẩn đoán giúp chúng ta, nhưng chúng ta hãy cùng nhau xử lý. Tê từ bắp chân xuống thì vậy trên cơ thể của chúng ta lại soi gương tiếp. Có như tôi nói, hai bên mép là hai cái đầu gối, đúng không ạ các bạn? Thì từ đầu gối xuống đến hai cái cằm là bàn chân, như vậy cái điểm nối từ đây xuống đây chính là cái vùng bắp chân. Thì bạn hãy tập trung vạch cho tôi ở những cái vùng này và cả cái vùng cằm. Chúng ta có thể dùng tay gõ nhẹ nhàng những vùng cằm đấy, hoặc là như thế này, thì là từ bắp chân đến ngón chân nó là nằm ở khu vực này. Đấy là cái vùng thứ nhất. Vùng thứ hai, các bạn có thể vạch từ giữa cái trán này xuống, hai bên chúng ta vạch nhẹ nhàng như thế này ra hai bên, đây cũng chính là vùng bắp chân và bàn chân. Vùng thứ ba, các bạn còn nhớ cái đồ hình mà tôi đưa lúc đầu không ạ? Có một cái đầu nằm trên này không ạ? Cái lưng nó nằm ở tai và cái đầu gối nó nằm trên đây và đầu này, thì lại vạch vùng trên má. Chúng ta dùng vén mây nhẹ nhàng quẹt, nhẹ nhàng quẹt ở đây, nhẹ nhàng quẹt, nhẹ nhàng quẹt. Đấy chính là xử lý cái bắp chân. Và chúc bạn thành công. Dạ. Có bạn bị nhiều tàn nhang và thâm quầng mắt ạ, thì làm sao hả thầy? Hay đây, cái đây thì lại bắt đầu lấn sân sang lĩnh vực thẩm mỹ một chút nhỉ các bạn nhỉ. Nhưng thật là một điều kỳ diệu, nếu các bạn chịu khó học môn này và làm 12 động tác xoa sát thì ngày theo thời gian, tôi cam đoan rằng da các bạn sẽ càng ngày càng sáng ra. Tất nhiên để mà tàn nhang mà nó tiêu hết được, nó không phải một sớm một chiều, nhưng các bạn trước mắt là hãy thực sự dùng cây sừng này mà chúng ta được massage thường xuyên lên khuôn mặt. Ví dụ tóc mắt này chúng ta cứ miết nhẹ nhàng, đây là một cái sự đồng ứng cực kỳ, một cái lực hấp dẫn. Sừng con trâu mà kết hợp con trâu khi còn sống thì nó giúp chúng ta kéo cày, mà bây giờ khi không dùng có đủ sức nữa, chúng ta lại xin lại cái phần thừa của con trâu để chúng ta thiết kế lại nhẹ nhàng thành cái công cụ không hề bỏ phí tí nào để chăm sóc cho chúng ta. Thì bạn có thể miết nhẹ từ từ những cái vùng này và có thể xoa lên một chút dầu rửa để cho nó trơn, và chúng ta sẽ làm cái động tác massage này. Để chúc bạn sẽ thành công. Và cái quan trọng nữa, học chuyên sâu hơn thì các bạn sẽ hiểu tàn nhang xuất hiện từ đâu và các vết nám từ đâu, thì chúng ta phải điều chỉnh lại cái hệ nội tiết, giúp cân bằng âm dương từ trong tế bào ra. Thì hy vọng với kiên trì và cộng với thời gian
thì tôi sẽ đồng hành cùng các bạn mà đăng ký học nâng cao hoặc chuyên sâu thì các bạn hoàn toàn không đơn độc tí nào. Tôi và ekip của chúng tôi sẽ luôn đồng hành để tôi có cái hệ thống cộng tác viên ở khắp các nơi thì có thể là giúp các bạn bất kỳ lúc nào, chí ít là về mặt tinh thần cũng giống như và kinh nghiệm của những người đi trước. Nên các bạn hoàn toàn tự tin, cố gắng chúng ta sẽ bỏ ra một chút thời gian, mỗi ngày một chút thôi để chúng ta học cái môn này và để chúng ta làm sao chăm sóc cho chúng ta có được cái sức khỏe thì chúng ta sẽ ổn định và giúp cho gia đình được nhiều việc và làm được những việc tốt hơn nữa. Cảm ơn bạn. Bị dạ dày bị HP Lori thì làm sao? Đây là một dạng HP, tên viết tắt của Helicobacter và pylori là cái pylori, là cái đây là một loại vi khuẩn nó gây viêm niêm mạc dạ dày, nó gọi là một loại vi khuẩn viêm niêm mạc dạ dày. Thì chúng ta đều biết cái từ viêm niêm mạc dạ dày, như vậy là viêm là chúng ta phải theo thông thường chúng ta phải có thuốc kháng sinh chống viêm đấy. Nhưng trong cơ thể của chúng ta hãy luôn luôn tin tưởng một điều rằng cơ thể có khả năng tái tạo tổng hợp ra chất tương đương với thuốc kháng sinh nội sinh. Nên là chúng ta có thể chăm sóc đầu tiên những cái trường hợp mà bạn bị thế, bạn thấy bảo người nhà kích thích vào vùng trên góc mũi này, trên này cho tôi một chút, và vùng đây các bạn phải kích thích thường xuyên, và đặc biệt cái điểm từ giữa mũi này kéo sang gặp cái đường phát bệnh ở đâu thì các bạn bấm ở đấy thường xuyên, bấm nhẹ thôi nhé. Đấy, chúng ta sẽ bấm nhẹ nhàng vào đây, bấm nhẹ nhàng mỗi lần kích thích theo cái bội số của 6. Và đồng thời các bạn đừng quên lấy bàn tay phải sát vào bàn chân trái và bàn tay trái sát vào bàn chân phải. Và tôi vừa nhận được một câu của một bạn chắc là ở nước ngoài đây. Và chào các bạn, các bạn ở châu Âu, ở Áo, ở Hung hoặc là ở Đức thì các bạn có thể liên lạc với một cái nick là bông còi ạ. Các bạn có thể là mail hoặc liên lạc với một nick ở bông còi, bởi vì bên đấy sẽ cùng múi giờ. Thì tôi có nhờ bạn bông còi thôi cứ dùng theo nick nhá. Bông còi nhá, tôi sẽ dùng theo nick là ở bên đấy thì bạn có thể tập hợp mọi người để cùng cái khung giờ. Thì tôi cũng có một cái ước mơ là sẽ có một cái nhóm câu lạc bộ là những người đã từng được học điện chẩn với bác sĩ Thảo sẽ thành một cái câu lạc bộ mini để đi giao lưu với những người học điện chẩn với thầy Bùi Quốc Châu. Đấy, thì tôi cũng muốn như thế. Thì các bạn ở nước ngoài, đặc biệt ở châu Âu, các bạn có thể liên lạc với bạn bông còi giúp tôi. Thì bông còi sẵn sàng giúp tớ việc này không? Không biết bông còi còn trên mạng không nhỉ? Rồi sẽ trả lời sau. Bây giờ mời Hoa tiếp tục những câu hỏi ạ. Dạ, có một bạn mắt bị khói hàn vào làm đau thì có cách nào không thầy? Ok, thì thực ra cái việc bị khói hàn vào thì nó đã bị rồi. Bây giờ chúng ta chỉ còn cách là phục hồi, tức là tái tạo lại những cái tế bào khác để thay thế những cái đã bị tổn thương thôi. Thì cái mắt thì chúng ta phải vận dụng ngay. Làm sao ạ? Chúng ta sẽ vận dụng ngay cái đồng ứng mắt. Như tôi nói đầu tiên rồi, bụi vào mắt thì chúng ta chăm sóc ở miệng, và đồng thời là chúng ta sẽ kích thích vào cái mắt cá tay và mắt cá chân. Đấy là theo nguyên lý đồng ứng. Đấy, đồng ứng. Thì vậy việc đầu tiên của bạn mà bị khói hàn vào, cảm giác cái vùng giác mạc nó bị ảnh, thì bạn hãy làm động tác như sau. Đầu tiên là bạn xoa sát, dùng cái động tác 1 và 2, tăng số lượng nhiều lên cho tôi. Mỗi một lần làm chúng ta có thể làm tới 120 lần hoặc hơn nữa. Đấy là cái trường hợp mà khói hàn. Và cái thứ hai, bạn sẽ chăm sóc xoa sát cái vùng này, động thêm cộng cái động tác số 11 là đảo lưỡi nhiều hơn nữa và xoa ở cái mắt cá chân. Cảm ơn bạn. Dạ, bị viêm da cơ địa. Viêm da cơ địa nó là một cái bệnh khá là nan giải. Cái điều này thì chúng ta sẽ cùng nhau kích hoạt cái hệ miễn dịch trong cơ thể và thông qua các hệ thống huyệt. Nhưng trong cái 12 động tác như tôi nói thì cái phần xoa sát tai và xoa mặt nó cũng kích hoạt cái vùng viêm da cơ địa. Thì chúng ta có thể bạn có thể cho biết chi tiết thêm cái vùng viêm da ở vùng nào. Bạn có thể biết ví dụ vùng tay, vùng chân, vùng lưng, vùng mông, thì chúng ta sẽ chọn những cái vùng tương ứng, tức là cái hình ảnh tương ứng của bộ phận đấy được phản chiếu trên khuôn mặt của chúng ta. Ok, thì ví dụ như vùng tay
thì chúng ta sẽ chăm sóc vùng này, vùng chân chúng ta chăm sóc vùng này. Dạ. Có bạn hỏi là con được 6 tháng bị xước măng rô ở chân và mưng mủ, thối móng, có cách nào hỗ trợ bé không ạ? 6 tháng tuổi ạ? Dạ. Cái này thì việc đầu tiên là bạn phải chăm sóc chính đôi bàn chân của con bạn, là phải ngâm nước muối và rửa thật sạch sẽ đầu tiên đã. Đầu tiên là phải, sau đó chúng ta có thể là sao ạ? Chúng ta sẽ cần dùng bấm mông cắt hết những cái tua rua để tránh nó là cơ hội cho các vi khuẩn nó bội nhiễm nó bám vào. Và cái tiếp theo bạn làm nhưng cũng phải hết sức cẩn thận. Bạn dùng cái điếu ngải bạn hơ, nhưng hơ một khoảng cách vừa phải, đừng gần quá sẽ gây bỏng cho cháu. Hơ nhẹ nhàng, hơ chỉ ở đây không phải là hơ lấy hơi nóng để làm nóng cái chân lên, mà chúng ta hơi nhẹ nhàng để cho đủ cái hơi nóng, tạo cái điểm kích thích là được. Và với con bạn 6 tháng thì có một cách rất là hay mà tôi đã thấy trong cụ Hải Thượng nói rồi. Mẹ bị đau, con bị đau xử lý trên mẹ. Và hiện nay tôi trong cái dự án bác sĩ và bố mẹ chung tay, tôi rất vận dụng cái nguyên lý là chữa con qua mẹ, là cụ Hải Thượng Lãn Ông đã dạy. Trước đây cụ bảo là cắt thuốc cho mẹ uống thì con khỏi. Thì hiện nay tôi cũng đang theo đuổi cái chương trình là bấm trên mẹ và kích hoạt được những cái yếu tố cần thiết để thông qua dòng sữa để giúp con, và đã thu được kết quả khá là bất ngờ trong cái thời gian gần đây. Hy vọng rằng bạn sẽ áp dụng cái này cũng sẽ thành công. Nếu các bạn nào đang ở độ tuổi nuôi con thì các bạn có thể tham khảo thêm cái chương trình của chúng tôi, đó là dự án bác sĩ và bố mẹ chung tay, để chúng tôi cũng tập hợp. Tôi cũng là một bác sĩ nhưng cũng có con nhỏ, và bạn cộng sự với tôi cũng là có con nhỏ, thì chúng tôi ngồi lại với nhau có một cái tiếng nói chung là đưa ra chương trình là bác sĩ và bố mẹ chung tay. Chương trình đấy, dự án đấy cũng đã chạy được gần 1 năm rồi ạ, và thu hút được, góp phần giúp cho những niềm vui của trẻ thơ cũng tương đối. Đấy là một cái niềm hào hứng, là động viên chúng tôi. Và rất may năm nay lại có thêm một kỳ duyên để cộng tác với nhóm của bạn Hoa Nguyễn, bạn Thảo Ly, thì cũng lại tiếp tục chúng ta cùng nhau làm những cái việc mà cần phải làm, đúng không bạn Hoa? Dạ, chúc mừng thầy ạ. Dạ. Em bị suy giãn tĩnh mạch, đau đầu gối thì làm thế nào ạ? Cái suy giãn tĩnh mạch là một cái bệnh rất là hay gặp. Thực ra ấy, thì bản chất của cái bệnh này đó là có vấn đề về van, suy van tĩnh mạch. Thực ra đối với cơ thể của chúng ta có hiểu nôm na rằng chúng ta được sinh ra, lớn lên và phát triển là nhờ một nguồn nuôi dưỡng gọi là dòng máu. Chúng ta hay nói là dòng máu của cha của mẹ đã bắt đầu được chảy trong cơ thể của chúng ta. Vậy chúng ta phải hiểu một chút dòng máu nó đi như thế nào. Nó có đi theo hai hướng. Một là hướng ly tâm, tức là từ tim đưa máu và dinh dưỡng đi nuôi khắp cơ thể. Hai là một dòng hướng tâm, tức là từ các bộ phận xa của cơ thể đi trở về trung tâm, tức là trở về tim. Thì những cái hướng đi đầu tiên nó dựa vào cái lực bóp quả tim. Cái hướng về hoàn toàn là lực hút của quả tim. Như vậy cái lực hút khi quả tim giãn ra nó sẽ yếu hơn cái lực bóp. Ví dụ chúng ta nếu mà bóp phần lên trên đầu thì là không nói gì, nhưng phần xuống dưới, bên dưới từ phần tim trở xuống, chúng ta hiểu theo cái lực vật lý là lực hấp dẫn của cái trọng lượng, thì máu nặng nó sẽ chảy xuống dưới. Như vậy cái máu ngược từ dưới về trên làm như thế nào? Chính vì thế cơ thể của chúng ta tạo hóa đã ban cho có những cơ quan cực kỳ là ấy, đó là các van. Bởi vì mỗi một tĩnh mạch nó có cái van. Khi máu đi đến đâu cái van nó khóa lại, đi đến đâu nó khóa lại, thành ra máu được tuần hoàn mà không bị. Nhưng vì một lý do nào đó cái van này nó bị trục trặc, bị lỗi, nó bị sơ, thì lập tức máu nó sẽ dồn xuống. Nó giống như dồn xuống và gây tắc nghẽn. Nhưng mà nhiệm vụ của máu là vẫn phải trở về trung tâm, nên nó không đi được con đường chính, lập tức nó phải đi theo con đường khác. Đó là cái tuần hoàn bản hệ mà chúng ta hay thấy những người bị viêm tắc tĩnh mạch sẽ có thấy ở trên chân tay nó nổi lên những cái mạch máu loằng ngoằng không ạ? Chúng ta chỉ nhìn ở cái loằng ngoằng thôi, nhưng thực chất bản chất nó là bệnh sâu ở bên trong cái mạch máu sâu bên trong đấy ạ. Nên chúng ta xoa bóp phía ngoài chỉ là giải phóng phía bên ngoài. Thì đương nhiên cái này các bạn có thể, tôi giới thiệu sơ bộ giúp các bạn có thể dùng những cái cây như hôm qua tôi giới thiệu trong lớp. Chúng ta xoa vuốt ngược lên, vuốt theo chiều, tức là dùng cây vén mây mà xoa một chút dầu trơn, chúng ta xoa ngược lên. Sau đó chúng ta có thể bấm những cái phác đồ trên mặt. Phác đồ đấy là bằng kinh nghiệm của Điện Trần bao năm nay mà những người đi trước đã tổng hợp lại giúp cho chúng ta, cộng thêm những cái suy luận, thì
chắc chắn là cái bệnh này đối với bạn là sẽ khống chế được phần nào. Nhưng mà tôi hy vọng rằng ở những cái chương trình nâng cao thì tôi sẽ có những cái bài cụ thể để giúp các bạn cầm tay chỉ việc của các bạn được làm ngay. Còn nguyên tắc để các bạn hoàn toàn tự tin rằng với suy giãn tĩnh mạch dùng phương pháp này chắc chắn là sẽ cải thiện được tình hình trong một phạm vi nào đó. Hẹn gặp bạn ở những bạn ở chương trình sâu hơn hoặc những chương trình tôi live trực tiếp. Dạ em đang chụp màn hình một chút. Dạ rồi thầy. Em bị trào ngược dạ dày và lại bị nghẹn ở cổ. Khi bị trào ngược thì làm thế nào ạ? Cái trào ngược dạ dày là cũng là một dạng như là có rối loạn về, bởi vì dạ dày của chúng ta khi nuốt xuống và thực quản cái cơ nó đóng lại, và trường hợp cơ đấy bị kênh vì lý do nào đó, nó các dịch vị ở dưới nó trào ngược lên trên, thì trong cái trường hợp này thì các bạn sẽ tập trung là làm sao ạ? Chúng ta sẽ xoa bóp cái vùng bên trái của cánh mũi, chúng ta sẽ xoa bóp cái vùng này. Vì sao? Vùng đây chính là cái vùng phản chiếu từ thực quản xuống đến đây, vòng lên đây là cái dạ dày qua đây, thì chúng ta sẽ xoa bóp vùng này, tức là kích thích vào cái tâm vị, và cái tâm vị tức là cửa ngõ đầu tiên ở đây. Và cái thứ hai nữa là các bạn giơ tay lên và các bạn xoa bóp cái vùng này, chúng ta khép tay và chúng ta xoa bóp ở đây. Như vậy là hôm nay tôi còn dành thời gian được với các bạn được 6 giờ 10. Hoa có thể tổng hợp thêm và gửi tiếp cho anh những cái câu hỏi, anh sẽ lần lượt giải đáp ở trên nhóm nha Hoa nhé. Bây giờ là anh có việc, bạn hết giờ rồi, các bạn có thể là ở lại trên nhóm và giao lưu tiếp tục với nhau. Tôi xin phép, tôi phải có việc riêng một chút. Hy vọng rằng sau này dần dần sắp xếp được thời gian, tôi sẽ giao lưu với các bạn nhiều hơn. Chúc các bạn một ngày buổi sáng cuối tuần mạnh khỏe, được vui chơi thư giãn bên gia đình vào ngày cuối tuần. Hẹn gặp lại trong những cái chương trình tiếp theo. Và các bạn cũng đừng quên theo dõi trên Facebook của tôi và trên nhóm của tôi, thì tôi cùng với ekip cùng bạn Liên Nguyện sẽ cố gắng xây dựng những cái chương trình mà chia sẻ trực tiếp cho các bạn, và đồng thời cũng sẽ có những xây dựng những chương trình giải đáp những thắc mắc cho những bạn đã từng học với chúng tôi và đang sắp học và có ước mơ về diện trần. Và chương trình của chúng tôi không phải dành riêng cho những người học với chúng tôi, mà những người yêu diện trần, học ở bất kỳ nơi nào mà muốn tìm hiểu trao đổi thêm để chúng tôi được dang rộng học tay đón mời, với một mục tiêu là chúng ta sẽ cùng nhau lan tỏa giá trị dẫn trần và đến cộng đồng không những ở Việt Nam mà ra cả khắp nơi trên thế giới, khắp toàn cầu. Hẹn gặp các bạn trong một thời gian gần nhất. Dạ, thời gian gần nhất là ngày nào không thầy, có ấn định lịch cho thầy? Thì đương nhiên là ví dụ team kim cương của bọn em là nếu mà không chê thì bên anh vẫn sẵn sàng đồng hành 1 tháng 1 lần nhỉ Hoa nhỉ? Dạ. Dạ, để em biết em lan tỏa thêm ấy. Rồi thì Dạ chúng rồi. ta phải cố gắng, hôm hứa với bạn Thảo Ly rồi thì thôi cố gắng là 1 tháng chúng ta sẽ cùng nhau đồng hành. Còn tất nhiên là ai cũng có công việc riêng của mình, nhưng chúng ta hãy dành ra một chút thời gian để đóng góp vào cái ngôi nhà chung Hoa nhỉ? Đấy. Không biết là hôm nay cô Thảo Ly có mặt ở trên đây không, nhưng đại khái là tôi gửi đến cảm ơn team kim cương và cái ekip của các bạn đã giúp ekip của chúng tôi thực hiện cái chương trình này rất nhiều. Hy vọng đây sẽ là mối lương duyên, một cái cầu nối, chúng ta cùng chung một cái niềm đam mê chung, đó là cùng lan tỏa những cái gì giá trị thực đến cho cộng đồng. Và quan điểm tôi cũng xin nói luôn là với các bạn khi giao lưu với nhóm chúng tôi có luôn một cái quan điểm rõ ràng là chúng ta hoàn toàn xuất phát từ cái sự yêu khoa học, yêu chính cơ thể mình. Và chúng tôi hoàn toàn không bàn luận đến vấn đề tôn giáo và chính trị, chúng ta chỉ có khoa học và khoa học thôi. Nên tôi hay nói một cái câu gọi là đến với chúng ta sẽ là không chính trị, không nói về bàn luận về chính trị, không bàn luận về tôn giáo, có được không ạ các bạn? Hoàn toàn là về khoa học, về sức khỏe của chính bản thân của chúng ta mà thôi. Chúc các bạn có một buổi cuối tuần mạnh khỏe. Cảm ơn thầy thay lời team kim cương cũng như là các thành viên ở trong buổi học ngày hôm nay. Rất là cảm ơn thầy, chúc thầy một ngày tràn đầy năng lượng, làm việc vui, giúp được nhiều người có một sức khỏe thật là tinh tấn. Cảm ơn thầy ạ. Bye bye. Tôi xin phép rời phòng trước. Những câu hỏi của các bạn thì Hoa sẽ gom lại rồi Hoa gửi thầy, và thầy sẽ có cách nào đó thì thầy sẽ trả lời cho các bạn, và có thể là thầy sẽ trả lời qua trên trang nhóm bác sĩ Nguyễn Đắc Thảo, thì cả nhà ta theo dõi trên nhóm của thầy ạ. Cảm ơn cả nhà, chúc cả nhà một ngày thật là nhiều niềm vui ạ.